Let me ask a question for all of you. How many of you would like to increase your income over the next several weeks? Bao nhiêu trong số các anh chị mong muốn chúng ta tăng trưởng doanh số trong vòng 7 tuần tới? Type in me in the chat box. Các anh chị hãy comment me vào ô chat. Or if you're in a room, raise your hand. Hoặc là chúng ta ở trong phòng thì chúng hãy giơ tay ạ. Awesome. Awesome. And let me ask another question. How many of you would like to be able to plot a course or chart a course toward financial freedom? Và bao nhiêu trong số các anh chị mong muốn chúng ta có được tự do về tài chính? Okay. Type in me in the chat box. All right. Awesome. Well, thank you for being here. Xin cảm ơn tất cả các anh chị chúng ta đã có mặt ở đây ngày hôm nay. Before I begin, I just want to thank you, Sarah, for doing translation. Trước khi bắt đầu thì tôi xin gửi lời cảm ơn đến Sarah đã nhận lời để truyền tải ngôn ngữ đến cho tất cả chúng ta. And particularly Success Business, Vasco, Anna, and the whole team for making this happen. Và cái điều đặc biệt là tôi muốn gửi lời cảm ơn đến Success Business, đến thầy Tô Nhật, đến Anna và toàn bộ đội nhóm đã tổ chức ra chương trình này. So let me ask you, how many would like to easily make 20 to 85% more income for your business and your family and yourself? Và bao nhiêu trong số các anh chị mong muốn chúng ta tăng trưởng từ 20 đến 80% trong cái công việc kinh doanh của chúng ta? And how many of you would type in me in the chat box? Vâng, các bạn hãy comment me vào chat. Okay, good. And how many of you would like to do that without changing your personality, without having to get new leads or new products or anything like that? Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn mình tăng trưởng doanh thu nhưng mình không cần phải thay đổi cái tính cách của chúng ta, cũng không phải thêm danh sách khách hàng. You know, over the last 25 plus years, I've met thousands of people in over 40 countries around the world, helping them increase their sales and income. Và trong hành trình 25 năm qua, tôi đã giúp cho hàng chục nghìn người ở 40 quốc gia khác nhau để tăng trưởng doanh số. And you know, anytime I meet somebody who doesn't have enough money or who is unhappy with their lifestyle, I know there's one very big reason. Và bất kỳ khi nào tôi gặp những cái người mà họ cảm thấy họ không có đủ tiền hoặc họ không hạnh phúc trong cuộc sống thì đều có một lý do. And primarily, the reason is they don't know how to sell. Một lý do mà lớn gặp. You know, they work very hard, but they've been because they don't know how to sell that idea. Comment là tốt vào ô chat hoặc good vào ô chat. How about if you could make more money in one day than you could in 3? Yes or no? Type in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn rằng cái việc mà mình tăng trưởng cái thu nhập của chúng ta trong vòng 1 ngày nó sẽ tốt hơn là 3 tháng? Nếu mà bạn thấy rằng điều đó tuyệt vời, hãy comment good. But most importantly, how many of you would like your dreams for yourself and your family and your business to come true? Và cái điều quan trọng hơn nữa là bao nhiêu trong số các bạn ở đây mong muốn cái ước mơ của bạn, cái ước mơ của chính gia đình của bạn trong cái công việc kinh doanh của bạn nó trở good, yeah. đúng không ạ? Well, first, the reason I want to thank you for being here right now. Vì sao tôi đặt cái câu hỏi cho các bạn? Bởi vì xin cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây ngày hôm nay. 7:30 in the evening, doing a lot of other things, but you chose to be here right now. Và bây giờ là 7 giờ 30 tối, có lẽ là bạn có rất. And my goal here this evening is to show you exactly how to. It's to show you.
Mục tiêu của tôi ngày hôm nay đó là hướng dẫn cho các bạn cái cách để các bạn có thể được. How many of you would like to learn? Yes? Bao nhiêu trong số các bạn mong muốn học điều đó? Yes. Yes? Có cảm Are you thấy excited thú vị about điều này that? không ạ? All right, show Chúng me ta you're hãy thể hiện excited. cái sự hứng thú Show của me. chúng ta. Yes. All right, good. Very good. Excellent. Vâng. Okay, now I'm going to show you how, but I just want to let you know this is going to go for about 90 minutes, maybe to 2 hours. Và chắc chắn là tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách để đạt được cái điều đó, và cái chương trình của chúng ta sẽ kéo dài khoảng độ 90 phút đến 2 tiếng. So I want to make sure that you're taking lots of notes. Và chúng ta hãy nhớ là chuẩn bị sẵn sàng để ghi chép. That you have no other distractions. Và nhớ rằng đừng để cái gì nó làm sao nhãng của chúng ta. And I'm gonna do my best to impart as much knowledge to you as I can. And at the end, if you have some still questions, I'll answer questions at the end. Và tôi sẽ dành tất cả những cái kiến thức của tôi để chia sẻ đến các bạn nhiều nhất có thể. Và đặc biệt khi nào các bạn có câu hỏi, các bạn hãy để dành đến cuối để đặt câu hỏi. But I want you to stay till the end because I have a big surprise for you at the end. I have some gifts for you at the end. Và chắc chắn rồi, các bạn ở lại đến cuối chương trình, tôi sẽ có một món quà dành cho các bạn. Okay, so first of all, let me ask a question. How many of you have met me or know me from before? Raise your hand or type me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây đã từng biết tôi rồi? Nếu biết tôi rồi, các bạn có thể giơ tay hoặc comment me vào ô chat. Okay. All right, good, excellent. How many of you have never met me before? Type in no in the chat box if you've never met me before. Type in no. Bao nhiêu trong số các anh chị mà chưa từng gặp tôi bao giờ, lần đầu tiên gặp tôi thì các anh chị hãy comment no vào ô chat. Okay, all right, good, awesome. All right, well, again, thank you for being here and thank you for taking the time to learn something. Other people are kind of kicking back, but you're here to learn. Và cảm ơn tất cả các bạn đã có mặt ở đây ngày hôm nay. Thực sự là các bạn rất là mong muốn học tập. Nhưng ở ngoài kia những người khác không phải là những ai họ cũng có khát khao mong muốn học tập như các bạn. So some of you may know me as best-selling author of 3 books. Và một số anh chị ở đây đều biết tôi là một tác giả của cái 3 cuốn sách bán chạy. On sales and teams and personal development. 3 cuốn sách bán chạy về bán hàng, về đội nhóm và về phát triển bản thân. I've been best friends and a rich dad advisor to Robert Kiyosaki for many years. Và tôi cũng là người bạn thân với Robert Kiyosaki trong rất nhiều năm qua. I've actually been coming to Vietnam for the past 6 or 7 years, teaching thousands of entrepreneurs how to be successful. Và tôi thực ra cũng đã có hành trình đến Việt Nam khoảng 6-7 năm và đã huấn luyện cho hàng nghìn các chủ doanh nghiệp tại Việt Nam. And so in over 40 countries around the world, I've helped hundreds of thousands of people and also helped them become great teachers and leaders. Và tôi cũng đã đi trải qua hơn 40 quốc gia khác nhau và huấn luyện cho hàng chục nghìn những người thầy và những người lãnh đạo trên toàn thế giới. But in the very beginning, I struggled with much difficulty in the very beginning of my career. Và với cái hành trình đầu đời sự nghiệp của tôi cũng gặp vô cùng nhiều khó khăn và thách thức. Now let me ask a question. How many of you own or run your own business? Type in me in put a 1 in the chat box if you have your own business or you are running your own business. Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây là chủ doanh nghiệp, các bạn đang sở hữu một doanh nghiệp hoặc các bạn đang vận hành cái doanh nghiệp đó thì các bạn hãy comment 1 vào ô chat ạ. Type in a 1. Okay. All right, good. Okay. How many of you do not own your own business but would like to own your own business someday? Type in a 2. Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây chúng ta chưa sở hữu doanh nghiệp nhưng mà chúng ta cũng mong muốn trong tương lai chúng ta sở hữu cái doanh nghiệp thì chúng ta comment số 2 vào ô chat.
All right, good. Excellent, excellent. And the third, how many of you work for a large organization or another company, and you're in charge of a team or in charge of generating income? Type in 3 in the chat box. Bao nhiêu trong số các bạn ở đây chúng ta đang làm trong một tổ chức lớn hoặc bạn có một đội nhóm và đội nhóm cùng nhau để bán hàng để tạo ra được thu nhập? Các bạn hãy comment số 3 vào. All right, good. All right, good. Good. So either way, if you're in any of those categories, what I'm going to talk to you tonight about should make a very big difference for you. Và dù bạn là chủ doanh nghiệp hay bạn cũng mong muốn sở hữu chủ doanh nghiệp hay mong muốn sở hữu vận hành khởi nghiệp, hay là bạn cũng đang là Now, some of you that have nhóm, thì ngày hôm nay tôi cũng sẽ chia sẻ với các bạn cái cách để chúng ta thực hiện điều này. Okay. Some of you that have been with me before may have heard this story, but very long time ago, I got my first job in sales. Và có một số bạn cũng có thể là biết tôi những cái câu chuyện của tôi khi tôi mới bắt đầu, và tôi cũng mới bắt đầu, khi mà mới bắt đầu thì công việc của tôi cũng là bán I hàng. grew up in Ohio in America, which is in the middle of the country. Và tôi được sinh ra và lớn lên ở Ohio, và đó là ở cái miền Trung. Right in the middle. Okay. Nó ở miền Trung ạ. And when I graduated from university, I moved all the way to Hawaii. Và khi mà tôi tốt nghiệp đại học thì tôi chuyển đến Hawaii. Now, how many of you know where Hawaii is? Và bao nhiêu trong số các anh chị ở đây đã biết đến Hawaii? Give me a thumbs up. Chúng ta hãy giơ ngón tay như này ạ. All right, good. And Hawaii is a wonderful place to live, but it's a terrible place to live if you have no money. Và Hawaii là một nơi rất là tuyệt vời để chúng ta sinh sống, nhưng tuy nhiên là sẽ là một cái nơi rất là khó sống nếu mà không có tiền. And when I first got there, I was living in a friend's house with 4 other people and sleeping on the couch, and I had no home of my own. Và khi mà tôi chuyển đến đó thì tôi ở cùng với mấy người bạn, 4 người bạn của tôi thôi, và tôi chỉ nằm ở trên ghế thôi ạ. So it seemed that all my friends that had money there were in sales, so I decided to try to get a job in sales. Và phần lớn các bạn của tôi, những ai mà họ có tiền thì thường là họ làm cái việc bán hàng, cho nên tôi quyết định là tôi cũng sẽ bắt đầu công việc bán hàng. And it was very difficult because my hair was very long, I did not have nice clothing, and nobody wanted to talk to me. Và thực sự là khi mà khởi nghiệp, khi bắt đầu cái công việc thì cũng rất là khó khăn, bởi vì là tóc tôi thì dài, quần áo thì không có quần áo đẹp. But finally, I was given an opportunity to work for a company by the name of Unisys. Back in those days, it was called Burroughs, as a sales rep. Và rất là may mắn tôi cũng có một cái cơ hội để làm công việc bán hàng cho công ty Unisys, và thời đó được gọi là Burroughs. And so it was many years ago that I learned my first great lesson about selling and about being successful. Và tôi học được một cái bài học vô cùng sâu sắc và ý nghĩa khi mà mới bắt đầu công việc bán hàng. Because what they did is they gave you a big, thick business directory, because there was no internet at the time, and they gave it to you and they said, in there are all your leads. Và các bạn biết không, thời điểm đó thì tôi được đưa một cái cuốn danh bạ điện thoại dày như thế này, và họ nói với tôi đó là tất cả các danh sách khách hàng đấy. And your job is to go through this book and find people that want to buy desktop calculators, and you're going to go out and knock on doors, door to door, and sell them. Và họ hướng dẫn là đấy, dựa vào cái danh bạ điện thoại đó, sau đó gọi điện thoại và tương tác để bán cái máy tính để bàn. So we had to sell $10,000 worth of desktop calculators door to door within 6 weeks. Then they would send us to sales training. Và tôi cần phải bán với cái doanh số là 10.000 đô, cần phải gõ cửa từng nhà để bán. Đấy, khi đạt được doanh số đó trong vòng 6 tuần thì tôi mới được cử đi, được đào tạo về bán hàng.
And it was very hard and very terrible. Thực sự thời điểm đó cực kỳ khó khăn đối với tôi và nó thật kinh khủng. I asked my sales manager, I said, don't I get some training or education first? And he said, no, we're going to see if you can sell this stuff first. Then if you're good, then we'll give you training. Và tôi thắc mắc đề nghị với quản lý của tôi rằng là thế tại sao phải cho tôi đi học bán hàng đi để tôi bán hàng chứ? Và người quản lý nói là không, bạn phải thể hiện cái năng lực của bạn, bạn bán thử đi, nếu bạn bán được chúng tôi mới đầu tư để cử bạn đi học bán hàng. So I said, okay, so I went out on the streets, and just before I left the branch office, there was a sign on the wall that said, salesmanship begins when the customer says no. Và khi mà tôi bắt đầu bán hàng và tôi đi ra khỏi văn phòng và tôi vẫn nhớ cái hình ảnh, cái biển hiệu cuộc bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không. And I thought, okay, well, I'm going to have to learn how to handle some objections here. And off I went. Và tôi hiểu rằng đúng rồi, để bán hàng được thì tôi cần phải xử lý từ chối. Và nếu tôi xử lý từ chối tốt thì có nghĩa là tôi thành công. And the first place I walked into kicked me out of their office right away. Cái nơi đầu tiên mà tôi đi đến thì họ đá tôi ra khỏi cái văn phòng của họ. And they said, we don't like sales people, get out of here. Và họ nói rằng tôi không thích cái người bán hàng, đi ra khỏi đây đi. So that first day, I never even got through a door. I knocked on doors, people wouldn't answer them. I got knocked on doors and people would send me away. Và cái ngày đầu tiên tôi thậm chí còn không bước qua được cánh cửa. Tôi cứ gõ cửa thì họ đuổi tôi ra, họ không thèm nói chuyện với tôi. And I went back to the branch at the end of our office at the end of the day and looked at that sign, said salesmanship begins when the customer says no. And I thought to myself, I need to get better very quickly. Và khi tôi quay trở về văn phòng, tôi lại nhìn thấy cái biển hiệu đó là cuộc bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không. Và tôi tự nhủ với bản thân rằng tôi cần phải nỗ lực cố gắng hơn nữa. So the next day I went out with more energy. Và ngày tiếp theo thì tôi bắt đầu đi bán hàng với tràn đầy năng lượng. And more excitement. Và tôi hứng thú hơn nữa. And that day was even worse. Và bạn biết không, cái ngày tiếp theo đấy thậm chí còn tệ hơn. Because I was more aggressive, then the customer became more aggressive at me, and they yelled at me and insulted me and sent me away again. Và bởi vì tôi mạnh mẽ quá, tôi mạnh mẽ cho nên khách hàng cũng quá mạnh mẽ lại đối với tôi và họ cũng khó chịu đối với tôi. And I was so depressed. I'm thinking to myself, obviously I'm not good at this. I can't do this. I got to go find another job. I'm not good at, I can't sell. Và kết quả quá tệ và tôi cảm thấy vô cùng thất vọng về chính bản thân mình. Và tôi thấy rằng công việc này chắc không phải phù hợp với tôi rồi. Có lẽ tôi phải đi tìm việc khác. Tôi bỏ cuộc. And so I was going to go back to the office and tell my manager that I quit. Và tôi quay trở về văn phòng và tôi chuẩn bị nói với cái người quản lý của mình là tôi bỏ cuộc. And as I walked toward his office, I saw that sign again that says salesmanship begins when the customer says no. Và khi tôi chuẩn bị bước vào văn phòng của người quản lý và tôi lại nhìn thấy biển hiệu cuộc bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không. And then the light bulb went on in my head. Và có một cái tia sáng lóe trên đầu tôi. So this is lesson number 1. Và đây chính là bài học đầu tiên. When I looked at that sign, it said salesmanship begins when the customer says no. And I thought that meant I had to handle the customer objection. Và tôi nghĩ rằng với cái dấu hiệu đó là cuộc bán hàng chỉ bắt đầu khi khách hàng nói không, có nghĩa là tôi tưởng rằng là phải chỉ tập trung vào xử lý từ chối. But when the customer says no, it's not their objection you have to handle. It's my own objection that I had to handle. Và khi khách hàng nói không, thực ra không phải là chúng ta xử lý từ chối khách hàng đâu, mà cái xử lý từ chối đầu tiên chúng ta phải xử lý đó là chính bản thân chúng ta. Okay, if I can share my screen here. Let me ask you a question. How many of you, let me ask you this. Take your finger. I want you to hold your finger up right now. Hold your finger up like this. And I want you to
Oh, go ahead. Go ahead. Tôi muốn tất cả các bạn là chúng ta hãy giơ ngón tay như thế này. And I want you to point to the person that's the most difficult for you to sell to. Và tôi muốn các bạn hãy chỉ vào cái người mà các bạn cho rằng cái người đó là khó bán hàng cho cái người đó nhất. Who's the most difficult person to sell to? Chúng ta bán cho ai mà khó nhất, chúng ta hãy dùng cái ngón tay đấy để chúng ta chỉ ạ. Bán cho ai ạ? That's right. It's you. Chính And xác, bán cho chính chúng ta. So lesson number 1 is the most difficult sale is you selling you to you. Vậy cái bài học đầu tiên đó chính là bạn phải học cách bán bạn cho chính bạn. Okay? And I realized that the lesson there was to not give up. Và cái bài học ở đây đó chính là không bỏ cuộc. How many of you have ever felt like you wanted to give up or it was too difficult and maybe you quit doing something because you were telling yourself, I'm just not good at it? Và bao nhiêu trong số các bạn thấy rằng đôi khi bạn cảm thấy bạn không thể và bạn thấy bạn không tốt và bạn muốn là bạn bỏ cuộc ạ? Okay. And so what I did not go into my boss's office and quit. I realized I had to sell me to me. Và tôi đã không đi đến cái văn phòng của quản lý để nói là tôi bỏ cuộc, mà tôi đã nhận ra rằng tôi cần phải bán tôi cho chính tôi. I also realized that I had to do it because sales equals income. Và tôi nhận ra rằng tôi cần phải thực hiện điều này, tôi cần phải thực hiện cái việc bán hàng bởi vì chỉ có bán hàng mới có được thu nhập. If you can't sell your idea, if you can't sell your product, if you can't sell yourself, you will not make money and you will be broke. Nếu bạn không thể bán ý tưởng của bạn, bạn không thể bán sản phẩm của bạn và bạn không thể bán chính con người của bạn thì bạn cũng sẽ nghèo khó. So over these many years, I've worked with amazing organizations like Singapore Airlines, Morgan Stanley, IBM, L'Oreal brands all over the world. Và trong rất nhiều năm qua tôi đã làm với các cái tổ chức rất nổi tiếng giống như Singapore Airlines, Morgan Stanley, L'Oreal, IBM. Right. And I've also worked with hundreds of thousands of entrepreneurs and small business owners. Và tôi cũng làm với hàng trăm nghìn các chủ doanh nghiệp lớn và nhỏ. And anytime I see somebody struggling, it's because they don't know how to sell or they don't think it's important to know how to sell. Và bất kỳ khi nào tôi gặp những người chủ doanh nghiệp họ gặp khó khăn, chỉ chủ yếu là bởi vì họ không biết bán hàng hoặc họ cho rằng cái việc bán hàng không quan trọng. Yeah, or they think that their product or service will sell itself. Hoặc là họ nghĩ rằng chính sản phẩm và dịch vụ nó phải tự bán. Which is just not true. It's just not true. Nhưng cái điều đó không thể tự nhiên diễn ra được. So I went back out. So going back to my story, I did not quit. The next day I went out, I made 68 cold calls in one day. Và vì vậy tôi đã không bỏ cuộc. Và bạn biết không, cái ngày tiếp theo tôi bán hàng là tôi đã thực hiện 68 cuộc gọi. Now, how many calculators do you think I sold that day? Type the number in the chat box. How many do you think I sold? Theo các bạn thì tôi sẽ bán được bao nhiêu cái máy tính? Và các bạn hãy comment cái số mà tôi có thể bán được vào ô chat ạ. Type in the chat box. 1, 10, 5. Yeah, some of you are right. The number is 0. I sold 0 calculators that day. Nothing. Và cái ngày hôm đó tôi không bán được cái gì luôn ạ. Không bán được cái nào. But I accomplished the most important sale of all, which was me selling me, to have confidence in myself to keep going. Và cái điều tuyệt vời nhất cái ngày hôm đó tôi đạt được đó là tôi đã bán hàng thành công tôi cho chính tôi. Và tôi đã có được cái sự tự tin. Had I not done that, I would not be sitting here with you tonight.
Và nếu mà tôi không thực hiện điều đó thì tôi đã không có cơ hội ở đây đối với các bạn ngày hôm nay. Okay, so it was a very, very big lesson to me. And I went back out, and so I just realized that even if they yelled at me or objected to me, that I would keep going. I would not quit. Và đó thực sự là một cái bài học vô cùng lớn trong cuộc đời của tôi. Và tôi nhận ra rằng dù khách hàng họ có la mắng tôi hay họ có phản đối tôi đi chăng nữa thì tôi vẫn kiên định với cái quyết tâm của mình, tôi và bán hàng. So over the course of the next several weeks, after I kind of settled down a little bit, I actually started selling a few calculators and I saved my job. Và khi mà bắt đầu tôi quen cái việc đó, tôi bình tĩnh trở lại và tôi bắt đầu bán được một số cái máy tính và tôi đã cứu được cái công việc của mình, tôi không bị đuổi việc. So along the way, Unisys would give us what I call technical development training. Và như vậy tôi đã vượt qua được cái doanh số để tôi đạt được, tôi được cử đi học đào tạo. Và cái đào tạo mà Unisys cho tôi đi học đó chính là đào tạo về các cái kỹ năng. Right. They teach us how to sell. Họ dạy tôi làm thế nào để bán hàng. They teach us about our product. Họ dạy tôi về sản phẩm. And things like that. Và dạy tôi các cái kiến thức liên quan. Now, about that same time, I met a gentle. I was part owner of a small surf shop in Waikiki, and one day this 6'3" Japanese guy walked into my surf shop. Và tôi cũng có đồng sở hữu cùng một cái cửa hàng bán cái lướt ván nhỏ. Và có một hôm thì có một cái người đàn ông người Nhật đến. This is in the early 1980s. Some of you weren't even born yet. Và nó vào khoảng từ những năm 1980, có thể là một số người chưa được sinh ra. And this gentleman was trying to get me to buy Velcro nylon wallets. Và cái người đàn ông đó đã cố gắng để thuyết phục tôi mua một cái ví. Now, how many of you know, I've heard of the book Rich Dad Poor Dad? Type in me in the chat. Trong số các bạn ở đây đã từng nghe đến cái cuốn sách là Cha giàu và cha nghèo, các bạn comment me vào ô chat. Yeah, so you'll know that was Robert Kiyosaki. He was a sales rep for Xerox at the time and had never written any books and never had done any seminars. Và các bạn biết đấy, chính cái người đàn ông đấy chính là Robert Kiyosaki, cha giàu cha nghèo. Và cái thời điểm đấy thì Robert Kiyosaki bán hàng cho Xerox và cũng chưa có là tác giả hay là tổ chức bất kỳ cái đào tạo gì. And he was trying to get me to buy those wallets, and I told him my customers are surfers and they have no money. What would they need a wallet for? Và cái người đàn ông đấy cố gắng để bán cái ví cho tôi và cho khách hàng của tôi, và tôi nói rằng khách hàng của tôi chỉ lướt sóng thôi, làm gì có tiền để mà mua ví. And we immediately got into an argument, into a fight, but we became great friends, and we've been on this journey that I'm talking to you about ever since together for over 40 years. Và rồi chúng tôi nói nhau, rồi chúng tôi mắng nhau, nhưng cuối cùng cái hành trình chúng tôi đã là bạn thân của nhau trong suốt 40 năm qua. And what he did is, along the way, he invited me to a personal development program that was coming to town. Và cái thời điểm đó thì chính Robert Kiyosaki chính là cái người hướng dẫn cho tôi để đi học cái chương trình phát triển bản thân, vì có một cái chương trình đó. And I went to that program, and while the program was not about selling, my sales after that program shot through the roof. Và cái thời điểm đó khi mà tôi đi tham gia cái chương trình học phát triển bản thân, nhưng mà chương trình đó không dạy một chút gì về bán hàng cả. Thế tuy nhiên nhưng mà kết quả kinh doanh của tôi nó lại phát triển rất mạnh mẽ. So I realized that, and so what I realized is that lesson number 2 is that success requires both technical development plus personal development training.
Và cái bài học số 2 mà tôi nhận được rất lớn trong cuộc đời đó chính là cái sự thành công của mình thì cần phải có phát triển bản thân đi kèm với phát triển kinh doanh, đó là phát triển kỹ năng và kiến thức. And I went from being a struggling salesperson to becoming number one in sales nationwide within about 18 months. Và từ một cái người gặp vô cùng khó khăn trong bán hàng đã trở thành cái người bán hàng đứng đầu toàn quốc sau 18 tháng. Now, Robert and I both left Hawaii about the same time, and I went into the air freight trucking business. Và tôi và Robert cũng rời Hawaii và tôi bắt đầu khởi nghiệp với cái ngành vận tải. And that's when I learned lesson number 3, that if I wanted to make, if I learned lesson number 3, okay? Và tôi đã học được bài học số 3. And lesson number 3 is that while sales equals income, massive and passive income requires a team. Và cái bài học số 3 vô cùng sâu sắc, đó là bán hàng thì sẽ có thu nhập, nhưng mà muốn có thu nhập nhiều hơn nữa thì chúng ta cần phải có đội nhóm. Okay? Needed a team. And so with our trucking business, we had many difficulties along the way, but it was that team that allowed us to become the number one air freight trucking operation in all of California. Và khi chúng tôi thực hiện cái công việc kinh doanh vận tải, chúng tôi đối mặt với rất nhiều các khó khăn và thách thức. Nhưng mà chúng tôi với cùng một đội nhóm nỗ lực với nhau đã trở thành cái công ty vận tải hàng đầu. That's when I came up with the fourth lesson, number 4. Và tôi đã có cái bài học số 4. That in order to be a good leader, và để trở thành một cái người lãnh đạo has to also be a teacher. Thì cũng cần phải trở thành một người thầy. Leader needs to be a teacher. Why? Because in order to get your team, because it's one thing to be able to sell, but you also need to be able to teach your team how to sell. Và cái người lãnh đạo cũng cần phải trở thành người thầy. Tại sao lại vậy? Bởi vì khi các bạn bán hàng, các bạn cũng cần phải học cái cách để đào tạo cho đội nhóm của bạn biết cách bán hàng. Now, why is that? Well, that's because they don't teach that in school. Và tại sao lại bạn phải trở thành người thầy? Bởi vì bạn cần phải huấn luyện cho đội nhóm của bạn. Bởi vì đội nhóm của bạn không được học cái điều này ở trường. School does not teach you how to sell. Và trường học không dạy chúng ta cái cách để chúng ta bán hàng như thế nào. School does not teach you even how to communicate properly. Thậm chí trường học cũng không dạy cho chúng ta cái cách để chúng ta giao tiếp một cách tử tế, giao tiếp đúng đắn như thế nào. So I realized in order to grow my business, I had to teach my staff and teach my warehouse people and teach my customer service people how to do their work properly. Và tôi nhận thấy rằng để tôi cần phải phát triển cái công việc kinh doanh thì tôi cần phải đào tạo và huấn luyện cho cái đội ngũ nhân viên của mình, những người chăm sóc khách hàng và những người quản lý kho. And it worked. It worked really well. Like I said, we became one of the fastest growing air freight trucking operations in all of California at the time. Và tôi trở thành và cái việc mà tôi đào tạo huấn luyện như vậy khiến cho cái công việc kinh doanh của tôi trở thành một trong những công ty phát triển nhanh nhất, công ty về vận tải hàng không. You know, and I kept going to more personal development programs as well, and people started asking me about my success. Và khi mà tôi cứ phát triển như vậy và đặc biệt là học phát triển bản thân thêm nữa, mọi người nhìn thấy sự thành công của tôi và cứ hỏi tôi và làm thế nào để tôi có thể thành công được như vậy. Because the combination of skill development or technical development plus personal development was producing amazing results. Và các bạn biết không, chính cái sự kết hợp của việc phát triển bản thân đi kèm với phát triển kinh doanh hay là phát triển kỹ năng hay là phát triển các cái kiến thức thì đó chính là cái cách để chúng ta phát triển để có cái kết quả vượt trội. And so more people kept asking and I kept teaching and teaching more and more and more.
Và mọi người cứ hỏi tôi về các cái kinh nghiệm thành công của tôi và tôi cứ chia sẻ cho họ và cuối cùng là tôi cứ dạy hướng dẫn cho họ. So by the time in the late 80s and the early 90s, I sold my trucking business to teach companies all over the world how to do this. Và vào cuối những năm 80, đầu những năm 90 và cuối cùng tôi cũng bán công ty và tập trung vào cái việc chia sẻ và huấn luyện hướng dẫn. I was inspired by a gentleman by the name of Dr. Buckminster Fuller. He was an inventor Cảm and an hứng bởi của một người engineer. thầy, một người tiến sĩ, một người kỹ sư Bucky And Fuller. he convinced me that one Trên person toàn can make thế a difference giới. in the world. How many of you would like to make a difference in other people's lives? Give me a thumbs up or type in me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây mong muốn Type in me in the chat box. hoặc là chúng ta comment me vào ô chat ạ. Okay, good. Awesome. So my experiment so my task was to teach as many companies as I could how to sell, how to build teams, and how to use personal development to increase their market share and to make a lot of money. Và cuối cùng tôi tập trung vào cái nhiệm vụ là đào tạo và huấn luyện cho các công ty, giúp cho họ có cái tăng trưởng khả năng bán hàng, giúp cho họ khả năng xây dựng đội nhóm và phát triển bản thân để giúp cho họ có thêm thị phần để tăng trưởng. And I had great success all over the world, but I was not making a difference. Và tôi đã thực hiện cái điều đó và có được cái kết quả rất nhiều trên toàn thế giới, nhưng mà tôi chưa tạo ra sự khác biệt. And so I realized in this part of my career that the best thing I could do was to teach other people how to teach businesses how to do this. Và vì vậy tôi nhận ra được cái tài năng của mình, đó là tôi có cái khả năng để đào tạo và huấn luyện cho người khác, có khả năng để giúp đỡ và đào tạo huấn luyện người khác. And so now what I do mostly is I go around the world teaching leaders how to be teachers and teaching leaders how to be teachers and teachers how to be leaders all over the world. Và vì vậy tôi đã đi trên hành trình trên toàn thế giới này để thực hiện cái sứ mệnh cao cả, đó là đào tạo huấn luyện cho những người thầy, để những người thầy trở thành những người lãnh đạo, và đào tạo huấn luyện cho những người lãnh đạo để trở thành những người thầy. And as a matter of fact, some of the best teachers and leaders we've created are in Vietnam over the years. Sarah's one of them, Vasco's another one, and there are many more. Và những người thầy và những người lãnh đạo thực sự đã được chúng tôi đào tạo và huấn luyện ở Việt Nam, đó cũng chính là thầy Vasco cũng như là Sarah và rất nhiều các anh chị em khác. You know, and so I don't teach sales. Well, let me put it this way. I love working with entrepreneurs. Let me put it this way. I love working with entrepreneurs. Và tôi rất là yêu thích làm việc cùng với các chủ doanh nghiệp. And the reason I'm excited about being here with you tonight is because I believe, as Kiyosaki believes, that entrepreneurship is still one of your best paths to financial freedom in the world today. Và ngày hôm nay, tối nay tôi ở đây cùng với các bạn với cái khát vọng cũng như là mong muốn của tôi và mong muốn của Robert Kiyosaki, đó là chúng tôi có một cái niềm tin rằng nếu cái con đường của chúng ta, con đường tốt nhất để tự do tài chính, đó là chúng ta khởi nghiệp và thực hiện cái công việc kinh doanh. And the personality of Vietnam is very unique in that it breeds great entrepreneurship. Và cái đặc trưng đặc biệt của người Việt Nam đó là cái khát vọng của các bạn và các bạn vươn tới và mong muốn làm chủ. So over all these years, my job now is to create world-class trainers in over 40 countries around the world, and maybe some of you might want to be one. Và cái hành trình của tôi trong suốt 40 năm qua đó là tôi tạo ra những người thầy và những nhà đào tạo đẳng cấp quốc tế. Và tôi tin rằng các bạn ở đây cũng sẽ là một trong những người
thuộc trong nhóm đó. But my real love here tonight is working with you guys to help you become outrageously successful entrepreneurs and make a lot of money. Và cái mong muốn của tôi lớn nhất của tối ngày hôm nay đó là thực sự mong muốn truyền đến cho các bạn một cái khát vọng, một cái hướng dẫn để cho các bạn trở thành những người lãnh đạo, những người chủ doanh nghiệp có thể phát triển cái công việc kinh doanh của các bạn. Good? Yes. All right. Good. All right, excellent. So let me just talk to you about what's the problem here. Here's the challenge. Và ở đây cũng có một cái thách thức ạ, có một vấn đề. Okay, the challenge is Cái thách thức đó là everybody wants to make money. Ai chúng ta cũng mong muốn kiếm tiền. But what comes up is resistance. Nhưng tuy nhiên là luôn luôn là có rào cản. What's resistance? Vậy rào cản ở đây là gì? What resistance is when you go out and try to sell and people don't want to buy from you. Rào cản ở đây đó là mình mong muốn cố gắng bán hàng, nhưng người ta thì cứ không mua hàng. That's pretty obvious. Và cái điều này rất là hiển nhiên đúng không các bạn? But one of the reasons people don't become entrepreneurs, or the reason they don't do well, is because they're stuck in their jobs. They're afraid to venture out. They want to have financial freedom, but they're afraid. Và một trong những cái lý do mà mọi người không thành công và mọi người không thể trở thành phát triển được cái công việc kinh doanh và mọi người bị tắc nghẽn và bởi vì họ không có được tự do tài chính bởi vì họ có nỗi sợ. And they have reason to be afraid because 85% of most people that start a business fail within the first 3 years. Và cũng có lý do đấy ạ, có lý do sợ hãi là 85% khi 85% mọi người khởi nghiệp thì cũng kết thúc và chia tay trong năm đầu tiên. They want to start a business, but they're afraid of what other people might think. They're afraid they're going to get rejected. They're afraid they might go broke. Khi mà họ bắt đầu khởi nghiệp đấy, thế nhưng mà họ đầy nỗi sợ hãi, họ sợ người khác nghĩ gì về mình, họ sợ người khác phản đối, họ sợ là có thể họ không thành công. That's one problem. Và đó chính là vấn đề. The second problem is that you may already be running a business, but your team is not productive. They're not selling, and you're frustrated because you can't grow. Và có thể cái nỗi sợ thứ hai đó là bạn đang thực hiện cái công việc kinh doanh, tuy nhiên đội nhóm của bạn thì không bán hàng và bạn rất là lo lắng. You know, one of the other problems is that those people that go out and try to start a business, they struggle, they have a hard time paying the bills, their confidence goes down, and they end up even with family issues. Và có cái vấn đề số 3 đó là gì? Khi mà khởi nghiệp công việc kinh doanh, họ đối mặt với rất nhiều thách thức và khó khăn. Họ phải chịu khá nhiều chi phí để thanh toán rất nhiều các chi phí. Cho nên cái sự tự tin của họ đi xuống, cho nên cả cái mối quan hệ của họ cũng đi xuống và họ cũng không có tiền. And right now, all the people that want to build a business, you'll know that everybody in the world wants to sell you marketing and more leads because they think that more leads will give you more income. Và các bạn thấy ở trên thế giới này, khi mà mọi người xây dựng và phát triển công việc kinh doanh, mọi người đều cho rằng là cái việc để bán hàng tốt thì cần phải marketing thật nhiều, hoặc cần phải xây dựng, phải có thêm nhiều cái danh sách khách hàng. And it's just not true. Nhưng thực tế là nó không đúng như vậy. Let me show you. Tôi sẽ chia sẻ cho các bạn ngay. Okay. So I work with I used to do a lot of coaching. I do some very high-end coaching now. But I had a coaching client that had a massage clinic here in Arizona. Và tôi thực hiện các cái công việc coaching và cả công việc coaching rồi với cái tổ chức rất là lớn. Và ở đây thì tôi tổ chức coaching cho một cái công ty massage. And he came to me and he said he wanted more leads. Và khi cái người chủ nói rằng là tôi muốn thêm danh sách khách hàng. Because his business was struggling. Bởi vì cái công việc kinh doanh của tôi đang gặp rất nhiều thách thức. I said, so how many of your leads are you converting? Và tôi hỏi là thế bây giờ có bao nhiêu
có bao nhiêu lead rồi, có bao nhiêu danh sách rồi, tỷ lệ chuyển đổi như thế nào? And he said 40%. Và anh ấy nói là gì? Now, 40. I kind of doubted that, but I looked at his numbers and he was getting 50 leads per week. Và tôi nhìn thấy cái danh sách của anh ấy đó là có 50. Basically, they put an ad in the newspaper that you could come into the clinic for a free 30-minute massage. That was how they got leads. Và cái cách mà họ để có được cái danh sách khách hàng tiềm năng này là họ cho cái dịch vụ mọi người đến để massage miễn phí. Thì đó là cái cách để họ thu hút danh sách khách hàng. And then a sales rep would talk to them after the massage and convince them to buy a $600 annual membership. Và khi mà họ trải nghiệm miễn phí rồi thì cái người bán hàng ở đây này trò chuyện với cả khách hàng và để cố gắng để chuyển đổi khách hàng mua cái gói theo năm là $600. Now, when I looked at his numbers, he was actually only closing 15% of those numbers. Và với cái tỷ lệ chuyển đổi của họ cái thời điểm đó chỉ có 15%. Which meant he was getting 7 customers, new customers every week. Vậy là họ có cứ một tuần thì họ lại có thêm 7 khách hàng. They were buying the $600 membership. Vậy là 7 khách hàng và mua cái gói thành viên là $600. Which was generating them $4,200 a week. Và vì vậy cho nên họ có cái doanh thu là 4.200 một tuần. Which is about $210,000 a year. Nó khoảng $210.000 một năm. Okay, so if you understand that math. Và các bạn hiểu cái công thức để tính cái tỷ lệ chuyển đổi là 15%, đúng không? This business owner was going broke. He was at that amount of money where his clinic was, he wasn't even able to pay the rent. He couldn't pay for his massage therapist. He couldn't even pay himself. Và với cái doanh thu như thế này thì anh ấy gần như là sắp phá sản rồi và không có cái khả năng để trả cho tiền thuê nhà, không có cái khả năng để trả cho văn phòng và thậm chí còn bạn làm không có lương luôn. He was working 24/7, never at home, never with his family, working all day and all night. Và ở đây là làm 24/7, làm suốt ngày chẳng bao giờ có mặt ở nhà. His wife was saying, "Why are we ever going to make money? We've used all of our savings. We've used my family's money and we're still not successful. What's going on here?" Và vợ thì cằn nhằn nói rằng là tại sao tất cả cái tiền để dự trữ cũng dùng hết rồi, tiền của gia đình cũng dùng hết rồi, tiền tiết kiệm cũng dùng hết rồi. She said, yeah, she said, "You promised we would be rich. You promised we would make money, and we haven't seen anything, and we're going broke. I can't even send the kids to school." Anh nói rằng là bây giờ là anh đang thực hiện cái công việc kinh doanh để chúng ta có giàu có, mà bây giờ tôi chẳng thể có tiền đâu cả, và thậm chí tôi cũng không trả cho con được đến trường tử tế. Does that sound familiar to anybody? Các bạn có nghe thấy quen không ạ? It should. If you're an entrepreneur, we've all heard that from our family members and from other people, because we all struggle at some time or another in the beginning. Vâng, chúng ta là những cái chủ doanh nghiệp nghe rất là quen đúng không ạ? Bởi vì khi chúng ta bắt đầu thường là chúng ta cũng đôi khi thỉnh thoảng chúng ta vẫn gặp phải các cái tình trạng khó khăn như vậy đúng không ạ? Anyway, I told him, I said, "Look, you don't need any more leads, and by the way, you can't even afford to buy new leads at this point." Và tôi nói với anh ấy rằng là bây giờ anh thực tế mà nói là anh không cần phải có thêm danh sách khách hàng tiềm năng đâu. Mà chẳng có khả năng để có tiền để chi trả thêm cho cái danh sách khách hàng tiềm năng. I said, "Let's just work on this number right here." Và tôi nói với anh ấy là bây giờ tập trung hoàn toàn để tăng được cái tỷ lệ này. So over the course of the next 6 weeks, working only about 20 minutes per week, teaching them how to handle objections and presentations, we changed their conversion number from 15% to 40%. Và trong 6 tuần liên tục chúng tôi đào tạo và huấn luyện để hướng dẫn cho đội ngũ để tăng trưởng cái tỷ lệ gọi là chuyển đổi
chúng tôi tập trung vào hướng dẫn cho họ cái khả năng để xử lý từ chối, cái cách để chuyển đổi khách hàng như thế nào để tăng lên tỷ lệ 40%. So now he's closing 20 new customers a week. Khi mà cái tỷ lệ chuyển đổi tăng lên 40%, như vậy đã có 20 khách hàng. Times $600 Mỗi khách hàng đóng $600. equals $12,000 per week. Vậy là một tuần đã có $12.000 rồi. Which is over $600,000 per year. Vậy là một năm đã có $600.000 doanh thu. Now, how many people kind of... Các bạn ở đây rất là thích cái con số mới này ạ. But no more leads. Mà không phải thay đổi cái danh sách khách hàng đúng không? So he thanked me, his wife thanked me, everybody thanked us because he was able to triple his income without spending any more money. Và các bạn biết không, đấy, anh ấy thì cảm ơn tôi, vợ cũng cảm ơn tôi, và hầu như cái doanh thu gần như gấp 3 rồi. How many of you would like to make 3 times more money without spending any more money? Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây cũng mong muốn là tăng doanh thu gấp 3 lần nhưng mà không cần phải tăng bất kỳ chi phí gì? Does this make sense? If this is making sense, type in yes in the chat box. Các bạn hiểu điều này rồi ạ? Các bạn comment yes vào ô chat. Now, how do you do this? Okay, so look, this basically, to make this happen does not take a lot of time. You have to learn some skills. Và để có thể có được cái kết quả này, thực ra là cũng không phải mất quá nhiều thời gian đâu, mà chúng ta cần tập trung vào một số các kỹ năng. You follow a system. Chúng ta cần phải theo một cái hệ thống. And you have to have the right mindset. Và bạn cần phải có, you share the screen, you haven't. Oh yeah, sorry, I'm sorry, thank you. Thầy quên share màn hình, bây giờ thầy share lại cho cả nhà chúng ta. Vậy chúng ta cần phải, thứ nhất là phần kỹ năng. Thứ hai là chúng ta cần có hệ thống quy trình. Và thứ ba, chúng ta cần một cái tư duy đúng. The right skills, follow a system, and obtain the right mindset. Chúng ta cần phải học kỹ năng, hệ thống, quy trình và tư duy đúng. Because the big problem is that most people that are trying to build their businesses and increase income are asking the wrong people and getting the wrong answers. Và vấn đề ở đây là rất nhiều người mong muốn là phát triển và xây dựng cái công việc kinh doanh, muốn tăng trưởng về thu nhập, nhưng mà họ lại hỏi sai người, hỏi không đúng. Buying more, getting more, spending money for more leads. The leads are only there for a short period of time, but skills and mindset go with you wherever you go in any business for the rest of your life. Và chúng ta lại cứ dành cái thời gian vào cái việc và chi tiền cho cái việc để chúng ta tăng danh sách khách hàng. Nhưng danh sách khách hàng tiềm năng này cũng chỉ ở trong một khoảng thời gian ngắn thôi. Nhưng cái kỹ năng của chúng ta hay cái tư duy của chúng ta nó sẽ theo chúng ta lâu dài. See, most people are in the wrong place at the wrong time, asking the wrong people and getting wrong answers. Và đó là lý do tại sao mọi người ở cái thời điểm sai, cho nên đặt câu hỏi sai đối với đúng, đặt câu hỏi với những cái người không đúng. So I congratulate all of you for being here because you're now in the right place at the right time, asking the right questions to the right people. Và chúc mừng tất cả các bạn ở đây, chúng ta đã ở đúng nơi, chúng ta ở đúng thời điểm, chúng ta hỏi câu hỏi đúng và chúng ta hỏi đúng người. Vasco is one of the most successful entrepreneurs in all of Vietnam. Thầy Vasco Tô Nhật cũng là một trong những người lãnh đạo mà chúng ta có thể đặt câu hỏi đúng. His combined companies do over 340 million US dollars a year in sales. Và thầy cũng đưa doanh nghiệp của mình lên đến hơn 6.000 tỷ một năm. Okay?
And, you know, and I've helped companies make millions and billions of dollars for the last 15, 25 years, okay? Và tôi cũng đã giúp rất nhiều doanh nghiệp đạt được đến doanh thu hàng triệu như là tỷ đô trong suốt 15-20 năm qua. So how many of you would like to overcome some of these problems and overcome some of this resistance? Type in me in the chat box. Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây cũng mong muốn mình vượt qua những cái khó khăn, thách thức và những rào cản đối với chúng ta comment me vào ô chat. Awesome. Awesome. For how many of you is this important for you and your business and your family? Và cái điều này vô cùng quan trọng đối với bạn, quan trọng với công việc kinh doanh. And for how many of you would you really like to truly, even in difficult economic times, be able to get your dreams and your financial dreams? Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây thực sự mong muốn, mặc dù chúng ta đang ở trong thời điểm kinh tế rất là khó khăn, nhưng chúng ta vẫn có thể có được cơ hội đạt được những điều ước mơ trong cuộc đời của chúng ta. Type your name in the chat box. I want to see who is interested. Và các bạn hãy comment me vào cái tên của mình vào ô chat để tôi biết cái tên của bạn, những người thực sự khát khao mong muốn. You can just type in me. Okay, good. Awesome. Good. All right. Now, let me ask another question, just out of curiosity. How many of you would be willing to invest in it, to invest money for you to be able to triple your income? Và tôi cũng tò mò tí này để thử xem các bạn như nào là bao nhiêu trong số các bạn ở đây cũng sẵn sàng đầu tư một khoản nào đấy để chúng ta có thể nhân 3 được thu nhập của chúng ta. Type in me in the chat box. Chúng ta comment me vào ô chat. Okay, all right. Okay, so here we go. So I'm going to give you 3 secrets here, 3 secrets to make this happen. Và tôi sẽ chia sẻ cho các bạn ở đây là 3 bí mật để giúp cái điều này trở thành hiện thực. Because the first piece of resistance that comes up for new people, for young people, is that they think, well, I'm not a salesperson. I'm not that type of a person. I can't do that. Và cái rào cản đầu tiên mà thường những người mới hay những người trẻ hay gặp phải, bởi vì họ hay nghĩ rằng tôi không phải là người bán hàng. First of all, the definition of sales is simply helping other people get what they want. Và cái điều đầu tiên các bạn phải thực sự thấu hiểu đó là cái định nghĩa của việc bán hàng. Bán hàng đó là giúp người khác đạt được ước mơ, đạt được cái điều mà họ mong muốn. Bán hàng là giúp đỡ người khác. How many of you like to help other people? Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây mong muốn giúp đỡ người khác? Give me a thumbs up. Okay, good. So if you like helping people, that's all this is. Và nếu bạn thực sự mong muốn giúp đỡ người khác thì đó cũng chính là bán hàng đấy. And you know, the truth of it is there are 5 different selling personality types. Và thực tế là chúng ta có đến 5 nhóm tính cách đặc trưng trong bán hàng. Yeah, you might be thinking, well, I'm not aggressive and I'm not charming and all that stuff, but you don't have to be any of those things in order to succeed in sales. Và các bạn đôi khi có thể nói là gì, tôi không quá mạnh mẽ trong bán hàng, tôi không có quá là phù hợp trong bán hàng. When the first best-selling book I wrote, Sales Dogs, is I tell you, I show you that there are 5 different personality types. Nên trong cái cuốn sách là Sales Dog, cuốn sách những chú chó bán hàng, tôi đã chia sẻ và mô tả 5 cái nhóm tính cách đặc trưng của những người bán hàng. And once you find out what your personality is, then you play to your strength so that it's 100% natural and authentic to you. Và tôi sẽ giúp cho các bạn nhận ra được cái tính cách đặc trưng của bạn là gì, để bạn khi bạn hiểu thì bạn sẽ thực hiện theo đúng cái điểm mạnh của bạn. Don't ever try to be somebody that you're not. Đừng có bao giờ cố gắng là người khác, phải là chính bạn. Don't ever believe that you've got to be like somebody else in order to be successful in sales and helping people, because that's just not true. Đừng có bao giờ tin rằng mình cố gắng giống một người khác mà mình thành công được, đó không đúng ạ. Shy people can do very, very well in sales because that's a specific personality type.
Cái người mà người ta hay rụt rè, người ta cũng có thể bán hàng rất tốt vì đó cũng là một trong những cái tính cách đặc trưng ở trong bán hàng. Technical people can do very well too, but that's their particular style of selling. Cái người mà họ chuyên gia, họ hay kỹ thuật ý, họ cũng có thể bán hàng tốt mà, nhưng họ cũng là một nhóm đặc trưng ở trong các cái tính cách bán hàng. Anyway, I teach a program called Sales and Leadership Mastery, where you discover your personality type and learn your specific strategy for generating income. Tôi huấn luyện cái chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo, thì trong cái chương trình này tôi sẽ giúp cho các bạn thực sự thấu hiểu được cái đặc trưng tính cách của mình, những cái chiến lược bạn cần phải áp dụng để phát huy cái điểm mạnh của mình. Okay, now the second secret I want to let you know is this: is that some people, what happens is your confidence might be low. I don't know how to do it, or worse yet, you have a business and you don't know how to teach your team how to be able to sell properly. Và có thể tôi có một số người này, họ không cảm thấy tự tin và bảo là tôi không biết làm như thế nào, rồi mình có công việc kinh doanh nhưng mình cũng bảo mình không biết bạn dạy cho đội ngũ của mình như thế nào. Okay, now let me give you the secret here. The secret is there are 6 steps to selling. 6. Và tôi đưa cho các bạn bí mật, đó chính là chỉ có 6 bước thôi ạ. 6 bước bán hàng, 6 bước. Okay, remember we talked about that a little earlier. We talked about skills and mindset, or a couple of those steps. Và chúng ta nhớ đến lúc đầu tôi nói là chúng ta cần phải làm chủ cái phần kỹ năng và cái phần tư duy, thì 6 cái bước này cũng là một trong những cái phần kỹ năng. Once you know how to teach other people how to sell, you just keep replicating the system again and again and again, confidence comes up and results go up. Và bạn học cái cách để huấn luyện cho người khác biết cách bán hàng, và như vậy bạn cứ lặp đi lặp lại, như vậy cái sự tự tin của bạn sẽ tăng trưởng lên và cái kết quả nó sẽ tăng lên. You know, and some people say to me, they say, well, Blair, you know, I know I need to learn, but I have no money to invest in this, and I'm not sure if I can even get it, if I can even go to a training. Và có rất nhiều người nói rằng là thầy Blair ơi, em rất là muốn học nhưng mà em không có tiền, nhưng em không chắc là em có thể có mặt ở chương trình không. And I'm just going to say this, is that if money is an issue for you right now, congratulations, because that's why you're here, is to learn how to overcome that. Và thực ra nếu mà vấn đề của các bạn là tài chính thì tôi chúc mừng các bạn, bởi vì đó là lý do tại sao các bạn có mặt ở đây. Và đó là cái con đường để các bạn đi học cái cách để bạn vượt qua điều khó khăn đó. You know, I learned in business is that waiting for money to come does not work. Và tôi học được một điều ở trong kinh doanh, đó là chúng ta chờ đợi tiền đến thì không bao giờ có. You keep waiting, it doesn't come. You keep waiting, it doesn't come. It's an endless cycle. Và bạn cứ chờ đợi thì nó không bao giờ đến. Chờ đợi nó sẽ không bao giờ đến. Nó là một cái vòng lặp không bao giờ thay đổi. The truth is no one is coming to save you or to save me. Sự thật đó là không có ai tự đến mà cứu bạn hay là cứu tôi đâu. Every successful entrepreneur, every successful business owner knows that you have to invest in order to generate a return later. Và tất cả những người chủ doanh nghiệp hay những người mà có khát vọng, họ đều thấu hiểu rằng chúng ta cần phải đầu tư trước và để có lợi nhuận quay trở lại. The key is to reduce your risk and get the maximum return for your investment. Và cái điều mấu chốt là để chúng ta giảm được cái rủi ro cao nhất để chúng ta có được cái lợi nhuận quay trở lại cao nhất, đó chính là đầu tư. That's why in every program that I teach, such as the Sales and Leadership Mastery program, it's designed for you to make more money while you're at the training than you spent to be at the training. Và cái đó là lý do thấu hiểu mọi người mong muốn phát triển. Do vậy là
trong cái chương trình khi tôi dạy vào trong chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo, tôi đã thiết kế cho chúng ta để có khả năng để có được thu nhập ở ngay trong chương trình. As a matter of fact, in the last training we did in Vietnam, the average person did 300 million Vietnamese dollars per person during the program in sales. Và trong cái chương trình cả năm ngoái chúng tôi tổ chức ở Việt Nam này, chính các bạn Việt Nam đã có được cái doanh thu chia đầu người đó là 300 triệu một người. A woman from, when we did this here in Arizona, this woman by the name of Kathleen owned a little skincare salon. Và ở Mỹ thì chúng tôi cũng có một cái người học viên tên là Catherine, cô ấy sở hữu cái salon. She said this, she goes, in 10 minutes, I've sold more than I've sold in the last 8 months for my business. Cô ấy nói rằng trong 10 phút để học bán hàng ở trong chương trình và cô ấy đã có doanh thu bằng 8 tháng cô ấy làm việc. She said, I've grown so much as a human being and as a business owner in these last 2 days. Và cô ấy nói là cô ấy phát triển được cái kỹ năng quản trị và bán hàng trong cái chương trình 2 ngày. She goes, everybody needs to do this. Và cô ấy nói rằng là tất cả mọi người cần phải học cái chương trình này. Okay, so let me show you the path. Would you like to learn the path of how to do this? Và các bạn có mong muốn là cái hành trình để chúng ta biết thêm về cái hành trình để đạt được cái điều này không? Okay, here we go. So, some of you may know that every year, every summer, I travel to Africa to climb Mount Kilimanjaro. Các bạn biết đấy, hàng năm thì tôi đều đến Kili để leo một đỉnh núi. So it's kind of like climbing this mountain here. Nó cũng giống như leo cái đỉnh núi ở đây. Okay. So it's basically about six steps, okay? Nó khoảng là 6 bước. Number one, as we said before, is to learn the skills. Cái bước đầu tiên đó chính là kỹ năng. Okay, skills like how to handle objections properly. Cái kỹ năng giống như là làm thế nào để xử lý từ chối. Mostly how to attract and convert. Phần lớn là chúng ta học cái cách để thu hút thêm như thế nào và chuyển đổi ra sao. Okay. Second part, as you climb this mountain, second part of the journey is to learn the systems. Cái phần thứ hai của hành trình đó là học cái quy trình, cái hệ thống. And again, there are 6 steps to the selling system. Và trong cái quy trình hệ thống này có 6 bước bán hàng. Okay. It requires also to operate, to learn the right mindset. Và cái hành trình này chúng ta cũng cần phải có được học cái cách cũng như là vận hành một cái tư duy. What do I mean by a mindset? Tư duy của ở đây tôi muốn nói đến với các bạn đó chính là. So let me explain. This is your brain. This is a picture of your brain right here, right? Đây là bức tranh của não của chúng ta. That's the conscious part of your brain. Và cái phần trên này đó chính là vùng ý thức. And this is the subconscious part of your brain, where most of your memory is. Phần dưới đó là tiềm thức của chúng ta, phần lớn là chúng ta ghi nhớ ở đây. So, how many of you have ever had, and let me just say this, in your subconscious brain, there's something we call your little voice. Và trong cái vùng tiềm thức này đôi khi tôi gọi có một cái thứ đó chính là giọng nói nhỏ. Everybody know what little voice I'm talking about? Các bạn có biết giọng nói nhỏ mà tôi nói là gì không?
It's that part of your brain that said, what little voice? I don't have a little voice. That's the little voice I'm talking about. Đó là trong đầu chúng ta hay nói là giọng nói nhỏ là gì, giọng nói nhỏ là gì, thì đó chính là giọng nói nhỏ. It's the little voice that says, I'm not good enough. Và cái giọng nói nhỏ của chúng ta đôi khi nó nói là tôi không đủ tốt, I'm too old. I'm too young. tôi quá già hoặc tôi quá trẻ, I'm not skilled enough. tôi không đủ kỹ năng. Or it's the little voice that says, well, I don't trust other people. Tất cả cái giọng nói nhỏ đôi khi nó nói rằng là tôi không tin tưởng người khác. Or it's the little voice that says, you can't teach me anything new. I already know everything. Hoặc là cái giọng nói nhỏ của bạn nói rằng là bạn không phải dạy tôi những cái thứ này tôi biết thừa. How many of you have some little voices in your head? Bao nhiêu trong số các bạn cũng có cái giọng nói nhỏ đó trong đầu ạ? Come on, raise your. We all do. I have a whole Nào các bạn giơ tay đi ạ. crowd of little voices in my head. Tôi cũng có hàng nghìn cái giọng nói nhỏ trong đầu tôi này, các bạn cứ giơ tay đi. And handling this, mastering the little voice is what will master your mindset. Khi mà chúng ta làm chủ cái giọng nói nhỏ của chúng ta, chính là chúng ta làm chủ cái phần tư duy của chúng ta. About overcoming fear. Là chúng ta đã vượt qua được nỗi sợ hãi. Okay. Now, again, when you're working with teams, well, first, let me start again. Little voices are not just your little voices. Your customers also have little voices. Và bạn biết không, giọng nói nhỏ ở đây không phải là chỉ có mình bạn có giọng nói nhỏ đâu. Khách hàng của bạn có giọng nói nhỏ. Your teams also have little voices. Và đội nhóm của bạn cũng có giọng nói nhỏ. And what we also know about that is when their emotion goes up. Bởi vì khi mà cảm xúc lên cao, intelligence goes down. thì trí thông minh đi xuống. And so, how many of you know what I'm talking about? Và bao nhiêu trong số các bạn hiểu những cái điều tôi đang nói ạ? How many of you have ever said something when you were angry that you wished later you had not said it? Và bao nhiêu trong số các bạn đã từng thả ra cái ngôn từ mà lúc mà bạn vô cùng tức giận, sau đó bạn hối tiếc ra biết thế mình không nói từ đó. And so this little voice thing here, let me put a better color here, is public enemy number one to sales and entrepreneurship right here. Và cái giọng nói nhỏ này chính là cái kẻ thù số 1 của chúng ta. Okay. So so we call this, that's why I wrote a book called Little Voice Mastery, LVM. Và đó là lý do tại sao tôi cũng có cái cuốn sách là làm chủ cái giọng nói nhỏ. Okay. So mindset. The fourth step on this path, Cái bước thứ tư trên cái hành trình này is to build a team. đó là chúng ta hãy xây dựng đội nhóm. And you know how to recruit them. Và chúng ta học cái cách để làm thế nào để tuyển dụng họ. How to get them to perform. Làm thế nào để họ có thể thực hiện được các cái công việc. Okay, how to get them to perform. Because again, if sales equals income down here, sales equals income, then massive and passive income requires a team. Và giống như ở dưới đây cái phần kỹ năng này, bán hàng chính là bằng thu nhập. Vậy để cho bán hàng để bằng thu nhập thì chúng ta cần phải đào tạo và huấn luyện cho họ, và chúng ta cần phải có một đội nhóm. The next step is getting that team and getting yourself to perform. Và cái bước tiếp theo đó chính là chính bản thân chúng ta và đội nhóm thực hiện cái việc nào. And the way you get them to perform is through accountability. Và cái cách để tất cả chúng ta đều hành động đó chính là chúng ta cần phải có trách nhiệm giải trình. So this is 1, 2, 3, 4, 5. Okay. And number 6. 5 bước. Và số 6 nè. Number 6 is replication. Replicate. And how do we replicate? We replicate through training. Bước số 5 đó chính là hành động và trách nhiệm giải trình.
giải trình con số. So we teach. Okay, I'm sorry, go ahead. Số 6 đó là chúng ta đào tạo, huấn luyện và lặp đi lặp lại. So we replicate by being able to train the skills, train the systems, train mindset, recruit teams, get them to perform and repeat. Và bước 6 là chúng ta cứ thực hiện lặp đi lặp lại, đó là chúng ta lại đào tạo, huấn luyện cho họ về kỹ năng, huấn luyện cho họ thực hiện theo các cái bước quy trình theo đúng các hệ thống, rồi huấn luyện cho họ thay đổi tư duy và xây dựng và tuyển dụng đội nhóm, rồi lại hành động và cùng nhau giải trình con số. Và So chúng we ta đo lường, chúng ta lặp đi lặp lại và đo lường. Thank you, Sarah. So we end up being able to repeat so we can ultimately scale our business and get the business to work for us. Và cứ lặp đi lặp lại và chúng ta sẽ tăng trưởng được và phát triển được cái công việc của mình. Make sense? Các bạn hiểu không ạ? Okay, now let's just take a look at where everybody's at here tonight. Let's see where we're at, because that's a big job, okay? Và ở đây chính là một cái công việc, một cái hành trình rất là lớn để chúng ta hãy xem là chúng ta đang ở đâu nào. So why do we go into business? Và tại sao chúng ta lại thực hiện cái công việc kinh doanh? We go into business to make money, okay? We go into business to Chúng make money. ta thực hiện cái công việc kinh doanh đó là để kiếm tiền. We go into business to reach a lot of people. Chúng ta thực hiện công việc kinh doanh để chúng ta có thể tiếp cận được đến nhiều người. And we go in business as entrepreneurs to create a lifestyle for ourselves and our family. Và chúng ta thực hiện cái công việc kinh doanh để chúng ta tạo ra được cái phong cách sống cho chính chúng ta và trong gia đình chúng ta. So many people start here at the bottom as what I call dreamers. Phần lớn mọi người sẽ bắt đầu ở đây với cái hành trình là những người mộng mơ. They dream of wealth. They dream of financial freedom, but they don't get there because they're just dreaming about it. Và ở đây là những người mộng mơ, họ chỉ mơ ước là họ giàu có, họ mơ ước họ tự do, họ mơ ước họ khỏe mạnh. Because fear holds them in place. Nhưng mà họ không đạt được cái điều đó bởi vì ở trong họ có rất nhiều nỗi sợ hãi. They're afraid to make a mistake. Họ sợ bị mắc lỗi. They're afraid to fail. Họ sợ bị thất bại. But you know what? And that's not surprising because school punishes you for making mistakes. Và cái điều này không ngạc nhiên một tí nào bởi vì trường học dạy cho chúng ta rằng bởi vì trường học thói quen là chúng ta làm sai là chúng ta bị phạt. But what Vasco will tell you and every successful entrepreneur and business owner will tell you that those mistakes are priceless and they allow you to learn and grow. Và ở đây tiến sĩ Tô Nhật các bạn đã được học rồi, hay những người thầy khác mà sẽ nói cho các bạn đó là khi chúng ta mắc lỗi đó là những cái bài học vô giá dành cho chúng ta. Okay, so what's their income like? A dreamer's income is, you know, if they've got a job, they have a fixed income. Và những cái người mộng mơ này thường họ có một cái công việc và cái thu nhập của họ là cố định. They work 8 to 5 every day. Họ làm việc từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều. And they don't reach very many people at all. Và họ không có chạm đến nhiều người. And by the way, if you're in a technology company or companies like that right now in America, over 500,000 jobs have already been eliminated just in 2023 in the first month and a half of this year. So they're at high risk here. Và bây giờ ở nước Mỹ có đến nửa triệu người đã bị mất việc. Now, if a person decides to take a chance, và cái người này họ quyết định là phải tìm kiếm một cái cơ hội. And to go into business for themselves, they go solo. They become a solo entrepreneur. Và họ quyết định họ khởi nghiệp, có nghĩa là bắt đầu solo một mình. Their income kind of looks like this. It's up and down and up and down and up and down. Thu nhập thì lúc tăng lúc giảm.
Okay. Their reach is very local and it's very inconsistent. Và cái việc mà họ tương tác, họ chạm đến chỉ là những người xung quanh ở địa phương đó thôi. Nó And cũng their không lifestyle is they're working 24/7 because sales equals income. And if they don't sell, their families don't eat. Và họ làm 24/7 và họ biết là bán hàng chính là bằng thu nhập, và họ làm và họ không làm, họ không có thu nhập và gia đình không có gì ăn. But at some level, if they see this person has to make a decision, Cái the người ở dreamer, mộng mơ to ấy at least go là solo. cái người mộng mơ, họ mới đưa ra cái quyết định để họ trở thành cái người là tự kinh doanh solo một mình. When the solo person's decided that they're really committed, then they can go to the next level, which is what I call ownership. Và cái người mà solo làm chủ một mình, và khi mà họ vô cùng cam kết thì họ quyết định họ trở thành cái người chủ. Ownership means that it means you either own your business or you own a responsibility in another company for generating income, but you own the process. Và cái người chủ ở đây có nghĩa là bạn có thể là sở hữu cái công việc kinh doanh, hoặc là bạn có vận hành, chịu trách nhiệm một cái tổ chức để tạo ra được thu nhập. So income now starts going up. Và như vậy thu nhập bắt đầu tăng dần. Why? Because they're using systems and teams here. Tại sao? Bởi vì ở đây là họ có khả năng sử dụng đến hệ thống và đội nhóm. And their reach is global. Và họ có khả năng chạm đến họ và họ tương tác Okay, because với tấm toàn cầu. it's global within their niche, actually. Và cái việc mà họ có thể cung cấp được dịch vụ của họ hay sản phẩm đến toàn cầu, đó chính là cái thị trường ngách của họ. Right, because I work with several people in Vietnam and around the world. Young lady, Sarah's part of a direct selling market where they sell their products outside of Vietnam as well. Và tôi đã làm việc với rất là nhiều người Việt Nam cũng thực hiện cái cách này. Sarah cũng là một cái cách là có thể đưa được cái sản phẩm và dịch vụ đến ra toàn cầu. And for a lot of people, that's good enough to just be right here. But the people that decide they want to be better and they want to be great at what they do, they emerge as leaders. Và khi mà họ đã sở hữu cái công việc kinh doanh này và họ đã trở thành một cái con người tốt hơn, và họ quyết định họ trở thành một người lãnh đạo. So income kind of looks like this, multiple streams of income. Và cái thu nhập của họ là có nhiều cái nguồn thu nhập khác nhau. Much of it is passive. Và thường là những cái nguồn thu nhập đó là thu nhập thụ động. The business runs itself. Như vậy cái công việc kinh doanh này nó là tự động, nó chạy rồi. Because it's got good leaders and it's got good systems and it's got good processes. Và bởi vì ở đây có những người lãnh đạo tốt, có những hệ thống tốt. And the lifestyle is you have plenty of time to devote to your family. Và cái phong cách sống ở đây là đã có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình. Your mission in life. Dành thời gian cho cái sứ mệnh của cuộc đời. And even teaching others. Và thậm chí có thể dành thời gian để huấn luyện cho người khác. Okay. So this is kind of what we call the red zone here. Và đó là lý do tại sao chúng ta để gọi cái người mộng mơ ở đây là cái khu vực vùng đỏ. Solo is the yellow zone. Cái khối solo một mình là cái vùng vàng. Ownership is more of a green zone. Chủ sở hữu, chủ doanh nghiệp là cái khu vực màu xanh. And as you emerge as a leader, now you're in what I call the gold zone. Cái màu này là màu vàng, vàng này là vàng. Now, let me ask you, I want you to type in the chat box,
Which zone do you think you are in right now? Okay, red, yellow, green, or gold? Red, yellow, green, or gold? Which one? Và bây giờ các bạn hãy xem là mình thuộc cái vùng nào. Cái vùng là vùng vùng đỏ hay vùng vàng hay vùng xanh hay là vùng vùng vàng vùng theo màu nhẫn ấy ạ. Chúng ta hãy Which one? comment xuống ạ. Cái màu nào của chúng ta? Type in the chat. Green, yellow, good. Red, good. Good. Green. Yellow, green, green, good. Red. Red, good. Excellent. Okay, good. All right. So first of all, thank you for being honest. Thank you for being honest with that. We all start in the red, and then we go to yellow, and then we go to green. And I'm really I'm sorry, go ahead. Sorry. Cảm ơn các bạn rất là chân thực ạ. Các bạn đã chia sẻ các cái màu của các bạn. Vâng, có thể là chúng ta sẽ bắt đầu với màu đỏ, sau đó là chúng ta thành màu vàng, vân vân. Okay. If you're green and you're here at this program, congratulations. Nếu các bạn đã là màu xanh rồi, bạn ở trong cái chương trình này thì tôi chúc mừng các bạn. Because the opportunity that you have to say, look, I know our team can do better, will give you a huge opportunity for growth. Và nếu bạn đã ở vùng xanh rồi, điều đó đồng nghĩa với việc là các bạn vẫn có cơ hội để có thể trở nên tốt hơn. Chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn. Okay. Getting the business to run itself, getting your teams up to speed, being able to grow and become truly global. Và khi mà các bạn muốn là cái công việc của kinh doanh của các bạn nó tự vận hành được, đội nhóm bạn cũng có thể đứng lên để tự lãnh đạo và tự điều hành được và phát triển cái công việc kinh doanh đến toàn cầu. If you're yellow, we got to get you out of yellow because you will burn out. You will burn out and you may even quit, and we don't want that to happen. Và nếu mà bạn đang ở trong vùng vàng thì chúng tôi sẽ phải giúp bạn để kéo bạn ra khỏi cái này, nếu không thì bạn kiệt sức mất, bạn lo lắng, bạn không biết như nào, có khi bạn bỏ cuộc mất. And dreamers, you got to get moving because the economy is changing very, very quickly. We are facing some very challenging economic times. Mà nếu mà bạn đang ở trong cái vùng mộng mơ thì chúng tôi phải nhanh chóng giúp bạn để thay đổi ngay lập tức, để bởi vì kinh tế đang thay đổi rồi, chúng ta đang đối mặt với rất nhiều thách thức, chúng ta cần phải thay đổi. Okay? So first of all, turn to the person next to you in the window next to you, give them a high five, say, you're an awesome business person. Và chúng ta quay sang cái cửa sổ của bạn bên mình là high five này, bạn là người kinh doanh tuyệt vời. Okay. All right, good. Good. Okay, so how many of you realize there's a lot to learn here, yeah? Và bao nhiêu trong số thể các bạn nhận thấy rằng là có rất nhiều điều chúng ta cần phải học ạ? Give me a yes or give me a thumbs up if you realize there's a lot to learn. I mean, I admit it, there's a lot to learn, okay? Và các bạn đều đồng ý rằng chúng ta có rất nhiều điều chúng ta cần phải trang bị và học tập. Ở đây thì chúng ta comment yes vào ô chat hoặc là like như này. But how many of you realize if you don't learn it, you will struggle? Và bao nhiêu trong số các bạn nhận thấy rằng nếu các bạn không học thì chắc chắn các bạn phải đối mặt với những thách thức và khó khăn ạ. Okay? And that's so again, so how many realize that? Okay? Và bao nhiêu trong số các bạn nhận ra được điều đó ạ? So that's why I created a path for you. I created a path for you. Would you like to see it? Và đó là lý do tại sao tôi tạo ra được cho các bạn một cái hành trình. Bao nhiêu trong số các bạn mong muốn biết được điều đó? Okay, so can I show it to you? Các bạn mong muốn tôi chia sẻ điều đó với các bạn không ạ? Yes. Now, if you're Yes. not, if you're, I'm sorry. Go ahead. Yes. Yeah, I You mean, go. if you're not interested, that's okay. I mean, if you're not interested in this, that's okay, and you can leave now if you want to. But this is for people that are interested. Và nếu mà các bạn không quan tâm đến cái điều này, bạn có thể rời phòng Zoom cũng được. Tôi chỉ dành cái điều này cho những người thực sự mong muốn và khát khao. Because I'm very serious about this. If you're serious, type in S for serious in the chat box. Và thực sự là tôi rất là nghiêm túc về vấn đề này. Và nếu bạn thực sự nghiêm túc và khát khao với điều này thì các bạn hãy comment yes. Okay.
All right, good. Okay, thank you. Thank you for that. Cảm ơn các bạn. Here we go. Many yes. Many yeses. Excellent. All right. So just take a look at this. Here's the deal. Okay, so the path looks like this. Number one, obviously, you've got to learn how to sell. You got to learn how to sell. All right. Cái hành trình của chúng ta ở đây này, cái hành trình ở đây là điều đầu tiên là chúng ta và các bạn sẽ cần làm chủ, đó là bán hàng. The other thing is, in order for, because sales equals income, but massive and passive income, like I said, requires a team. Bởi vì là bán hàng chính là bằng thu nhập, và như tôi nói là chúng ta muốn có nhiều thu nhập hơn nữa thì chúng ta cần phải có đội nhóm. I mean, it doesn't, this has been true for thousands of years, and it's true also in 2023. Và cái điều này thực sự là đúng với hàng nghìn năm nay rồi, và năm 2023 này nó cũng chắc chắn là đúng đắn. The other thing is must learn how to teach other people on your team how to sell. Và cái điều nữa đó là các bạn cần phải học cái cách để bạn đào tạo, huấn luyện cho đội nhóm của bạn biết cách bán hàng. And by the way, those of you that are in the red and yellow, a team is not necessarily people that you put on your payroll or on your staff. Và những cái bạn đang ở vùng đỏ hay là vùng vàng, thực ra là các bạn chỉ có làm công ăn lương. These are your communities, your Facebook followers, your friends, other people that you associate with can be part of your team, affiliates. Nhưng tuy nhiên cái cộng đồng của các bạn bè của bạn ở trên mạng xã hội của các bạn đều cũng có thể trở thành đội nhóm của các bạn. And of course, some of you that are in the green zone, these team members are people that are actually employed by you and that work with you as well. Và nếu các bạn đang ở vùng xanh thì các bạn cũng có thể xây dựng đội nhóm của các bạn và họ sẽ cùng làm việc với bạn. This teaching component, nobody really tells you about, but the teaching is what gives the business longevity and scalability. Và cái điều đặc biệt ở đây đó là mọi người không hướng dẫn cho các bạn huấn luyện như thế nào để cho cái công việc kinh doanh nó phát triển bền vững và mãi mãi. The other thing is you got to work on you. Và cái điều nữa mà bạn cần phải làm việc đó chính là làm với chính bạn. Right, have to work on the little voice, your little voice, your team's little voice, and your customers' little voices. Và bạn cần phải học cái cách để làm việc xử lý cái giọng nói nhỏ của chính bạn, giọng nói nhỏ của đội nhóm của bạn, giọng nói nhỏ của khách hàng của bạn. Because I'll tell you what, I'll say this: if in sales, if you're talking to the logical mind of your customer, you are wasting your time. Và tôi nói cho các bạn biết là nếu mà trong bán hàng ấy, các bạn dùng cái tư duy logic của các bạn để bán hàng thì bạn không thành công đâu. You have to also talk to the psychological part, the emotional part, that part of the brain as well as the logical side of the brain. Và bạn cần phải học cái cách để bán hàng theo tâm lý, bán hàng theo cái cảm xúc và cái tâm trí của các bạn. Okay. Hold on here. Okay. Hold on. What's going on here? So, Yes. so that's why I created the Sales and Leadership Mastery Program. Và đó là lý do vì sao tôi mới tạo ra cái chương trình là nghệ thuật làm chủ, lãnh đạo và bán hàng. Okay, so it's a 2-day program, and I'm going to be coming to Vietnam live, doing it offline, in person in Vietnam. Và đây chính là chương trình 2 ngày. Tôi sẽ có mặt ở tại Việt Nam và chúng ta sẽ gặp gỡ nhau trực tiếp và tại Hà Nội. In Hanoi on 18th and 19th of April. Và nó sẽ được tổ chức ở Hà Nội vào từ ngày 18 đến 19 tháng 4 năm 2023.
Now, like I said, these days, I mostly teach people how to be great teachers and leaders and facilitators. Và như tôi đã nói, ngày nay tôi chỉ có đào tạo để giúp cho mọi người trở thành những nhà huấn luyện, những nhà đào tạo, những nhà điều phối tuyệt vời. So I have other trainers that sometimes teach this program. Và chúng tôi cũng có những cái nhà đào tạo khác đôi khi để đào tạo cái chương trình này. But in Vietnam, I teach it. Nhưng mà ở Việt Nam lần này tôi sẽ đào tạo cho các bạn. Because I believe that Vietnam's potential in terms of business is amazing. Và bởi vì tôi thấy rằng Việt Nam là một quốc gia vô cùng tiềm năng đối với việc phát triển kinh doanh. Now, in the program, we're going to work on all four of these things. Và trong chương trình thì tôi sẽ huấn luyện cho các bạn làm chủ 4 cái điều này. Here's what you're going to learn. You're going to learn the system of selling. Và bạn sẽ được học cái quy trình hệ thống bán hàng. Specifically, how to attract the right customer, the right audience at the right price point. Và cụ thể hơn nữa là các bạn sẽ học cái cách để các bạn thu hút khách hàng như thế nào vào đúng thời điểm. You're going to learn how to make a powerful sales presentation so that when you speak to the customer, they feel compelled to buy. Và các bạn sẽ học cái cách để bạn thuyết trình với khách hàng để khi mà khách hàng chỉ cần nghe thôi họ sẵn sàng mua từ bạn. Also going to learn how to handle any objection, anytime, any place. Và bạn sẽ học cái cách để xử lý từ chối bất kỳ lúc nào, bất kỳ thời điểm nào. And what's so good about that is that by knowing how to present and handle objections, just like that massage clinic, you can generate 3 times the amount of revenue in the same time without spending any money. Và các bạn với cái việc mà các bạn làm chủ cái khả năng để thuyết trình và xử lý các cái từ chối, bạn sẽ học giống như là cái đơn vị cung cấp dịch vụ massage, bạn sẽ tăng gấp 3 lần doanh số của các bạn. Because what that'll do is I'll teach you the steps to how to convert it and to close every deal. Và bởi vì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn để chuyển đổi như thế nào, để giúp khách hàng ra quyết định như thế nào để tăng được tỷ lệ chuyển đổi. How many of you would like to be able to make more money in less time? Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn là chúng ta tăng trưởng doanh thu trong cái khoảng thời gian ngắn ạ? You know, there was a woman from Vietnam, and she's a general director of a joint stock company there. For 26 years, there are management software solutions that serve over 200,000 people. Did you get all that? Và cái phó tổng giám đốc của cái chương trình với 26 năm và có hơn 2.000 nhân sự. She said she took the sales and leadership program. Cô ấy chính là phó tổng của MISA, right? Yeah. Và cô ấy đã tham gia cái chương trình này năm trước. Okay, and she said that all of her sales units increased by 20 to 30% within 2 months of the course. Và cô ấy đã chia sẻ với chúng tôi là sau cái chương trình cô ấy học trong vòng 2 tháng, cô về huấn luyện lại đào tạo cho nhân viên và đã tăng từ 20 đến 30%. Right, now their whole team didn't come to the program. She came to the program, but she then learned this and taught it to her team leaders. Và không phải là toàn bộ đội nhóm của cô ấy đến học chương trình đâu, mà có mỗi cô ấy đến học thôi, sau đó cô về đào tạo huấn luyện cho toàn bộ đội nhóm đấy. So the other thing we're going to cover at the program is how to recruit your team, how to find the right people and recruit them properly. Và cái điều tuyệt vời nữa là các bạn sẽ học cái cách để thu hút mọi người vào đội nhóm của các bạn, để tìm đến cái người đúng vào trong đội nhóm của mình. Because how many of you would agree if you got the right people, if you got the right people doing the right work, you're going to get a much better result. Và bao nhiêu trong số các bạn tin tưởng rằng nếu các bạn có con người đúng thì với những con người đúng sẽ giúp cho các bạn tạo ra được cái kết quả tốt ạ. You're going to learn about how to create a mission, because the mission of your organization and the mission of your teams is probably one of your best recruiting tools, and I show you how to use that.
Và các bạn sẽ học cái cách để có thể tạo ra được cái sứ mệnh, và sứ mệnh chính là cái hành trình để các bạn có thể thu hút được những cái con người tuyệt vời cùng chung sứ mệnh để đồng hành trên hành trình. And my experience, particularly if you're doing global business and you're doing joint ventures with other companies, mission is very important. Và với trải nghiệm của tôi thì chúng tôi có thể đã thực hiện cái công việc này toàn cầu, và sứ mệnh đã đóng vai trò vô cùng quan trọng để phát triển, để chúng ta đi toàn cầu. Well, you're going to learn how to create probably the single most important tool of any business, which is called a code of honor or the set of internal rules. Và các bạn hãy học được một cái điều cực kỳ quan trọng ạ. Cái điều này đó là cái quyết định cho sự thành công, đó chính là bộ nguyên tắc hành xử. Đây là những cái quy định để giúp các đội nhóm của chúng ta. It is the code of honor that when my business was struggling many years ago, my trucking business saved the business. Và đây chính là bộ nguyên tắc hành xử mà khi mà tôi đã thực hiện cái công việc kinh doanh và tôi đã đối mặt với khó khăn, nhưng chính cái nguyên tắc hành xử này đã cứu cái công việc kinh doanh của tôi. We had several very large customers that during the recession of the late 1980s went out of business and left us hanging with over $750,000 in debt. Và các bạn, thời điểm đó chúng tôi với những cái khách hàng lớn của chúng tôi, họ rơi vào cái thời gian suy thoái vào những năm 1980, và họ không có khả năng chi trả, và chúng tôi đã mất $750,000. So we lost over $750,000, which today would be about almost $2 million. Và cái thời điểm đó và chúng tôi bị mất $750,000. Tôi nghĩ đến ngày nay nó phải vào khoảng độ 2 triệu, tương đương với 2 triệu đô. How many of you would not like to lose $2 million? Bao nhiêu trong số các bạn ở đây cũng không mong muốn mình mất 2 triệu đô ạ? Good. How many don't have $2 million to lose? Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây cũng không có 2 triệu đô để mất ạ? Well, that was me. I didn't have 2 million to lose. We went in debt $2 million or 750. Tôi cũng không có 2 triệu đô để mất đâu ạ, và thế là chúng tôi bị mắc nợ. And I had 30 people on staff, and I pulled them all together and told them that I was going to close the company. Vào thời điểm đó tôi có khoảng 30 nhân viên, và tôi gọi tất cả nhân viên ra và nói thôi tôi cần phải đóng cửa công ty. And the person that stood forward was my assistant warehouse supervisor, who was a 6'3", 300-pound Samoan. Và tôi có một cái người trợ lý giám sát kho, cô ấy là tên cô ấy là Suan, rất là nặng, 300 pound ạ. Yes. Okay. And he said, "Boss, you cannot quit." Ông ấy nói với tôi là ông chủ, ông không thể bỏ cuộc. He says, "You cannot close this company." Ông không thể đóng công ty này. I said, "Why?" Tôi nói là tại sao? And he held up the code of honor, which was a set of 10 rules that we had created when we started our company. Lúc đấy anh ấy mới cầm lên cái tờ nguyên tắc hành xử và anh chỉ vào. And he read off of the code. He said, "Rule number 1." Và lúc này anh ấy bắt đầu đọc cái nguyên tắc hành xử và anh nói là nguyên tắc số 1. Rule number 1, never abandon a teammate in need. Nguyên tắc số 1 đó là không bao giờ bỏ rơi đồng đội khi cần. He looked at me, he says, "We are all in need right now. You can't quit." Và anh ấy nói với tôi rằng là bây giờ chúng tôi tất cả ở đây đều cần, và vì vậy cho nên ông chủ không thể bỏ cuộc được. He said, "Our families depend on this company." Và ông ấy nói rằng là gia đình tôi đang phụ thuộc vào công ty này. He said, "Rule number 2 is everybody on the team must sell." Anh nói là cái quy định số 2 đó là tất cả mọi người trong công ty đều phải bán hàng. He says, "You know how to sell, boss." Và anh ấy nói rằng là ông chủ, ông biết bán hàng.
You teach us how to sell and we'll work for free for 2 weeks. Và hãy dạy cho chúng tôi cái cách bán hàng và chúng tôi sẽ làm miễn phí không công trong vòng 2 tuần. Not my idea, that was their idea. Và đó không phải là ý tưởng của tôi các bạn ạ, đó là ý tưởng của mọi người đấy. And they also said that if you quit, we will come find you. Và còn thách thức tôi là nếu mà bỏ cuộc là chúng tôi sẽ xử đấy. My staff were all very large Samoan, Tongan, Mexican, African American people. Và nhân viên của tôi thì có đến từ rất là nhiều nơi khác nhau, đến từ Mexican, châu Phi cũng có. Okay. You know, and his wife, who is my accounting manager, said we will work for free as well to turn the company around. Và vợ của anh ấy cũng làm kế toán và cũng nói là chúng tôi sẽ làm miễn phí. And all I know is we didn't close the company. We went out, I taught them how to sell. Và họ làm miễn phí và cùng nhau để vực dậy lại công ty, và tôi đã dạy cho họ cái cách bán hàng. And over the next 9 months, we paid all the money back and became one of the fastest growing air freight trucking companies in all of California. Và sau cái hành trình 9 tháng, chúng tôi đã quay trở lại trở thành một trong những công ty phát triển mạnh nhất ở trong cái ngành vận tải hàng không. And at the Sales and Leadership And at the Sales and Leadership Mastery Program, you're going to learn how to do that. Và trong cái chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo, các bạn sẽ học cái cách để làm tất cả những cái điều này. The other thing to learn is how to get that team to perform through accountability and measurement. Và cái điều tuyệt vời hơn nữa, các bạn sẽ học cái cách để tất cả các đội nhóm của bạn sẽ hành động như thế nào để các bạn giải trình các trách nhiệm giải trình để có thể đạt được kết quả. And you'll learn how to do that step by step so that you can do it with your own company. Và bạn sẽ học từng bước. But like I said, it's not just enough to do that, because you need to be able to teach sales and teamwork to your team. Và bạn cũng cần phải học cái cách để đào tạo cho đội nhóm của bạn biết cách bán hàng và đào tạo đội nhóm. See, you cannot just implement these strategies. You have to teach people the strategy and teach them how to change their mindset and obtain the skills to do it. Các bạn không thể là chỉ nói cho họ là có chiến lược đâu. Các bạn phải dạy cho họ những cái chiến lược và giúp cho họ thay đổi những cái tư duy để thực hiện nó như thế nào. So you will teach sales and teamwork, or you will teach people on your team how to teach it. Và bạn cần phải đào tạo huấn luyện cho đội nhóm của bạn kết với cách bán hàng và xây dựng đội nhóm, hoặc là bạn phải đào tạo cho họ biết cách khả năng để họ đào tạo lại cái việc bán hàng và xây dựng đội nhóm. And from there, I'm going to show you you'll learn how to create training systems that will train the same things again and again and again with consistency. Và các bạn sẽ đào tạo cho họ và xây dựng cái hệ thống đào tạo để cứ liên tục đào tạo và huấn luyện. Why? So that you can replicate the system and groom good leaders to lead your company, because you can't do this all yourself forever. Tại sao chúng ta phải làm như vậy? Bởi vì đó là cái cách để bạn có thể nhân bản lãnh đạo. Bạn tạo ra những người lãnh đạo, bởi vì bạn không thể nào một mình có thể làm được tất cả mọi việc. Because as everybody knows, if you're in that yellow zone, you really need to start grooming some leaders, because to get the green, you need systems and teams, and to get to the gold, you've got to create great leaders. Và nếu các bạn đang ở vùng đỏ thì các bạn cần phải có được hệ thống. Nếu bạn đang ở vùng đỏ, bạn cần phải tạo ra những người lãnh đạo. Bạn đang ở vùng xanh thì bạn cần phải tạo ra được hệ thống. Và nếu bạn mong muốn để vượt lên cái vùng vàng thì bạn cần phải đào tạo ra đội nhóm bán hàng. Now, the other thing, oh yeah, there we go. And also training technical development and personal development skills
so that you have people that can keep training each other. Và các bạn tạo ra được các cái phần kỹ năng về đào tạo kiến thức cũng như là phát triển bản thân để mọi người có thể sử dụng những cái điều này để đào tạo và huấn luyện lại cho người khác. We're going to work on you. This is probably the most important part of the sales and leadership program is we're going to work on you selling you to you. Và chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện cái phần và quan trọng nhất, đó chính là chúng ta học cái cách bán bạn cho chính bạn. Which I told you was the number one lesson of entrepreneurship and of sales. Và đó chính là cái bài học mà tôi chia sẻ với các bạn. Bài học đầu tiên cho chúng ta đó là chúng ta cần trong cái việc kinh doanh và bán hàng, chúng ta phải học. You know why? Because you guys in the green zone know that the reward for a job well done is another bigger job. Và chúng ta hiểu được là nếu chúng ta ở cái vùng xanh, đó là lý do chúng ta cần phải có được cái nhiệm vụ lớn mạnh hơn. So we're going to learn the skills, little voice mastery skills, how to master the little voice. Và chúng ta cần phải học cái kỹ năng để làm chủ cái giọng nói nhỏ này. So that your little voice doesn't take you out of the game. So it keeps you strong and no matter what's going on around you. Và chính khi mà chúng ta làm chủ cái giọng nói nhỏ này để nó không loại chúng ta ra khỏi cuộc chơi, để chúng ta luôn luôn mạnh mẽ để đạt được cái điều chúng ta mong muốn. Okay, so that's the Sales and Leadership Mastery Program. It's a 2-day program, live, in person, offline with me in Hanoi, 18th, 19th of April. Và đó chính là cái hành trình để chúng ta sẽ cùng nhau khám phá ở trong chương trình nghệ thuật lãnh đạo và bán hàng 2 ngày, chương trình 2 ngày ngay tại Việt Nam của chúng ta. Và chúng ta sẽ trực tiếp gặp thầy Blessinger tại Hà Nội vào ngày 18 đến ngày 19 tháng 4 năm 2023. How many are interested? Và bao nhiêu trong số các bạn ở đây mong muốn được gặp thầy trực tiếp ạ? Type in me in the chat box. Chúng ta hãy comment me vào ô chat ạ. Okay, so Sales and Leadership Mastery Program in US dollars is $2,495. Value is 59 million Vietnamese dong. Và đây chính là cái chương trình với cái khoản đầu tư đó chính là 2.495 đô, tương đương với tiền Việt của chúng ta là 59 triệu đồng. Okay, now for some of you that might seem like a lot of money. But the truth of it is our goal is for you to make that money plus more while you're actually at the program. Và có thể một số anh chị nghĩ rằng đây là một khoản tiền lớn, nhưng cái mục tiêu của chúng tôi ở đây là giúp cho các anh chị nhận thấy rằng với cái khoản đầu tư đó nó sẽ xứng đáng và các anh chị sẽ nhận lại được nhiều hơn như thế. Now, the other thing is what's also coming up is a 2-day MBA with Vasco. Và chắc chắn là chúng ta còn được đón nhận một cái chương trình là 2 ngày. Chương trình 2 ngày với thầy tiến sĩ Tô Nhật Vasco. It's a rare opportunity because his company, he and his family have built a $340 million US dollar business per year. Và cái điều này rất là đặc biệt vì chương trình này vô cùng đặc biệt bởi vì chính cái công ty tập đoàn của tiến sĩ Tô Nhật đã tạo ra 300.000 đô thì chắc là hơn 6.000 tỷ ạ. The way I figured, I think that's 8 trillion Vietnamese dong. 8 trillion. I don't know how you say that. 8.000 tỷ ạ, không phải 6.000 tỷ, khoảng 8.000 tỷ doanh thu ạ. Okay, and in the program, by the way, so those of you that decide to come to the Sales and Leadership Mastery, I'm going to also suggest this. In the program, don't translate that. In the program, he's going to teach you about sustainable thoughts of successful entrepreneurs. Just to translate that.
Và trong cái chương trình này các bạn sẽ được thầy tôi Nhật hướng dẫn cho các bạn một cái tư duy, một cái suy nghĩ bền vững để trở thành một cái người chủ doanh nghiệp thành công. Because successful entrepreneurs do not think the same way as most other people. Bởi vì cái người chủ doanh nghiệp thành công ý, họ sẽ không có về lối suy nghĩ theo lối mòn đâu. You got to learn efficient finance management. Và các bạn đã học cái cách quản lý tài chính một cách hiệu quả. Because you can be successful in business, but if you can't manage cash flow and manage capital flow in your business, you will fail. Và mặc dù là nếu mà bạn phát triển cái công việc kinh doanh của bạn nhưng mà bạn không có cái khả năng quản lý tài chính hay là quản lý cái nguồn vốn của bạn thì bạn cũng thất bại thôi. Now, Vietnam is a little bit different than America and a little bit different than other parts of the world. Việt Nam thì cũng hơi khác với nước Mỹ cũng như là một số quốc gia khác. And he's going to show you some breakthrough marketing management that works in Vietnam for Vietnamese businesses. Và tiến sĩ Tô Nhật sẽ giúp cho các bạn về cái cách để bạn quản lý cái marketing của bạn một cách vượt trội. And what I'm going to say is it's a rare opportunity to have somebody that's already that successful, that's already practicing these things, teaching it to you. Và thực sự tôi thấy đây là một trong cái cơ hội hiếm có bởi vì một người đã thực tế, đã trải nghiệm thành công và chia sẻ cái hành trình này cho các bạn. Okay? He's going to teach you 7 steps of building a business kingdom from zero. Và các bạn sẽ học được cái quy trình 7 bước để xây dựng cái đế chế kinh doanh từ con số 0. And the advantage of that is that we all start at zero. So even if you're in the red or the yellow zone, he's going to show you the steps to build a company as big as his. Và thậm chí ở đây là một cái cơ hội rất tuyệt vời, dù bạn ở trong cái màu đỏ mộng mơ hay là màu vàng solo thì chúng ta và cũng sẽ được học cách chỉ cho bạn từng bước được để bạn trở thành chủ doanh nghiệp. Now, most of you won't build one that big, but how many of you would like to learn how to build a bigger business from zero? Type in me in the chat box. Có thể một số bạn thì không nghĩ rằng không cần phải xây dựng cái doanh nghiệp lớn như vậy, nhưng mà ít nhất là chúng ta cũng xây dựng doanh nghiệp. Chúng ta hãy comment và rất quan tâm cho comment mi vào ô chat. All right, good. You're going to increase your level of leadership to become a dynamic leader that inspires other people. Và các bạn để được học cái cách để bạn tăng trưởng cái năng lực lãnh đạo của các bạn lên để trở thành một cái người lãnh đạo truyền cảm hứng. And you're going to learn a business management system model that it's designed to last and to grow. Và bạn sẽ học được cái mô hình hệ thống quản trị kinh doanh để giúp cho doanh nghiệp phát triển. How many would like to learn all this from one of the best entrepreneurs in Vietnam? Và bao nhiêu trong số các bạn mong muốn học điều này, học từ một cái người vô cùng thành công ở Việt Nam? Type in me in the chat box. Chúng ta hãy comment mi vào ô chat ạ. Okay. So that program, 29,980,000 Vietnamese dong. Vâng, chương trình này vô cùng đặc biệt với cái khoản đó là 29.980.000. But those of you that sign up, that register for the Sales and Leadership Mastery Program, với những bạn chúng ta đã đăng ký cái chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo, you'll get that program for free. Bạn sẽ được tặng cái chương trình này. Is that good value? Và các bạn thấy điều đó tuyệt vời đúng không ạ? Okay. Now, again, that's if you register for the Sales and Leadership Mastery Program. The other thing, I'm sorry, go ahead. Và nếu mà bạn đó là cái món quà tuyệt vời để dành tặng cho những ai đăng ký cái chương trình nghệ thuật đào tạo và bán hàng. Now, remember I told you that the code of honor is the most powerful tool that you can implement in your business. Và như tôi đã chia sẻ với các bạn, nguyên tắc hành xử đó là một trong những công cụ vô cùng mạnh mẽ, nó giúp ích trong cái công việc kinh doanh của chúng ta.
I've worked with Singapore Airlines, like I said, all L'Oreal brands globally. And in every single case, every single entrepreneur, the first thing we do is teach them how to create the code of honor that holds their business together. Và với các cái chương trình tôi đã làm việc với những tập đoàn và tổ chức rất lớn như Singapore Airlines, Loris và toàn những tập đoàn toàn cầu và rất nhiều các cái tổ chức khác, và bất kỳ khi nào tôi làm việc với họ thì điều đầu tiên tôi làm giúp cho họ đó chính là nguyên tắc hành xử. Okay. Now this is I created a do-it-yourself program so that you could create your own for yourself. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách để các bạn tự xây dựng cái nguyên tắc hành xử này cho chính các bạn. 1,500,000 Vietnamese dong. Again, yours for free. You register for the program. Và nếu các bạn đăng ký cái chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo thì bạn cũng nhận cái chương trình tạo ra cái nguyên tắc hành xử cho chính bạn trị giá 1.500.000 đồng miễn phí. Also, Sales Mastery video series. It's about 12 hours of video. Và ngoài ra còn một cái series của các video làm chủ nghệ thuật bán hàng với video kéo dài cho đến 12 tiếng đồng hồ. And it's all translated into Vietnamese. Và tất cả các video này đã được dịch sang tiếng Việt. So you can use it at your own pace. Và bạn có thể sử dụng những cái video này. The subscription for that is 2,360,000 Vietnamese dong per month. Và cái phí để đăng ký cho cái này đó là 2.360.000 đồng một tháng. Which you get for free. Nhưng các bạn đều được nhận cái điều đó miễn phí. So you can and you get that for free for a month, and you can use it anytime you want, 24/7, as often as you want. Và các bạn đã được nhận miễn phí và bạn hoàn toàn có thể học theo cái giờ thời gian của bạn. Which teaches most all the lessons you're going to learn at the Sales and Leadership Mastery Program. You can review it again and again and show it and work with and have your team watch it with you and teach them through the video. Vì đó là video cho nên các bạn có thể học theo cái thời gian của bạn có, và bạn có thể mở đi để huấn luyện và học cùng với đội nhóm của các bạn. We also have the Little Voice Mastery video series. Và chúng tôi còn có một series những video về quản lý giọng nói nhỏ. The 21 techniques to control anybody's little voice at any time, and you can watch that anytime and again use it to teach to your team. Và ở đây gồm có 21 kỹ thuật để quản lý cái giọng nói nhỏ này. Nó kéo dài khoảng 15 giờ để bạn có thể làm chủ cái giọng nói của bạn, giọng nói nhỏ của bạn, và cùng giúp với thành viên trong đội nhóm của bạn làm chủ giọng nói nhỏ. Team Code of Honor video series as well, 15 hours. Again, it's a full training program. You don't have to teach it. The video will teach itself, and it's like I said, it's all done in Vietnamese. Và điều đặc biệt nữa là bạn sẽ được nhận một series các video về nguyên tắc hành xử như tôi đã nói với các bạn. Với cái video này 15 giờ các bạn hoàn toàn có thể làm chủ được và bạn có thể bật bất kỳ lúc nào. Also a month of that for free. Và các bạn cũng được một tháng miễn phí ạ. Now, why? The reason why is because I told you that teaching is the most important component, and I'm just giving you the whole teaching process. All you got to do is plug it in and let people watch it and follow it that way. So I'm giving you the teaching component as part of a gift, as part of the gift. Và lý do vì sao mà tôi lại nói với các bạn là cái việc đào tạo và huấn luyện đóng vai trò vô cùng quan trọng. Cho nên tôi phải tặng cho bạn tất cả những cái công cụ để giúp cho các bạn hoàn toàn có thể chỉ cần bật lên thôi, các bạn đã có thể huấn luyện cho các đội nhóm của bạn một cách đầy đủ. So the total value of all of this teaching component is 8,580,000 Vietnamese dong. Và toàn bộ cái quà tặng này dành cho các bạn đó là hơn 8 triệu đồng.
Okay. So if we summarize all this, the 2-day live sales and leadership mastery program is 59 Để million. tôi Sorry. tổng hợp này, chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo, chương trình trực tiếp với tôi 2 ngày ở Hà Nội và đó là 59 triệu đồng. The 2-day MBA. Với chương trình 2 ngày MBA là 29 triệu 980 nghìn. Is roughly 30 million. The Code of Honor Creator. Và cái chương trình hướng dẫn là tạo ra cái nguyên tắc hành xử. Sales Mastery Video Series subscription. Và cái một loạt các series của các video để có thể đăng ký. Total and all of the gifts as a total of 97,560,000 Vietnamese dong. Tổng số tất cả ở đây như là một món quà tuyệt vời, đó là 97 triệu 560 nghìn. That's over $4,000 in US dollars. Khoảng 4.000 đô ạ. Okay. Okay. And what we're offering is and again, so Sales and Leadership Mastery, 2-day MDA is free. Vâng, với cái chương trình nghệ thuật bán hàng và lãnh đạo mà chỉ cần đăng ký chương trình này thôi và nhận chương trình MBA 2 ngày hoàn toàn miễn phí. Nguyên tắc hành xử, tạo ra nguyên tắc hành xử cũng hoàn toàn miễn phí. Code of Honor is free. Nguyên tắc hành xử hoàn toàn miễn phí. Sales Mastery free. Siri đăng ký các video về làm chủ nghệ thuật bán hàng cũng miễn phí. Go ahead. Oh, Little Voice Mastery is free. And so is Team Code of Honor. Vâng, và chương trình có một series các cái video về quản lý giọng nói nhỏ cũng miễn phí và series các video về nguyên tắc hành xử cũng hoàn toàn miễn phí ạ. Okay. So would you like a better price? Và bao nhiêu trong số các bạn cũng mong muốn là chúng ta sẽ có cái cơ hội tốt hơn nữa ạ. Would you like a better price? Type in yes in the chat box. Nếu chúng ta cũng mong muốn có cơ hội tốt hơn nữa, chúng ta hãy comment yes vào ô chat ạ. Okay, so look, the reason I'm doing this is that a long time ago when I was struggling as an entrepreneur, there was nobody out there to help. Và lý do vì sao tôi muốn làm điều này bởi vì khi mà tôi đối mặt với khó khăn thách thức ấy, không có ai ở đó để giúp đỡ tôi. Nobody to help, and I was faced with bankruptcy. Và không có ai giúp đỡ tôi cho nên tôi đã phải đối mặt với việc phá sản. And two things happened in a course of about 2 weeks that changed everything for me. Có hai thứ trong vòng nó đã thay đổi toàn bộ cuộc đời tôi. The first one I told you is when my team volunteered to work for free. Điều đầu tiên như tôi đã chia sẻ với các bạn đó là đội nhóm của tôi đã sẵn sàng để làm việc miễn phí. That was not my idea. That was their idea because they felt so strongly about our mission and about our company. Và đó không phải là ý tưởng của tôi, và đó là đến từ thành viên trong đội nhóm của tôi, bởi vì tất cả họ với một cái khát vọng chung làm vì sứ mệnh. They were truly an amazing team. Họ thực sự là một đội nhóm vô cùng tuyệt vời. About the same time, within about another week, I called the woman that I had been dating for a while. I called her up to go out on a date with me. Và cái người phụ nữ mà tôi hẹn hò tôi cũng đã có được. Now, see, I had been dating my wife. I've been dating Eileen, my current wife, for several months, and I had told her to go away because I was no longer interested in our relationship. Và tôi với cô